Hình Vân vì quá tức giận nên đã uống rượu liên tục, miệng thì cứ lải nhải nói về chuyện của Hạ Kha. Đúng lúc này Sở Nam nhìn thấy Hình Vân đang uống rượu sắp say nên gọi điện về cho Thẩm Thanh báo tin. Hạ Kha cũng đang ngồi ăn tối cùng chị gái, biết được tin liền chạy tới nhà hàng tìm Hình Vân. Lúc này Hạ Kha vừa đến thì nghe được mấy người bảo Hình Vân đang ở trong nhà vệ sinh. Hạ Kha liền chạy vào thì thấy Hình Vân đang đứng nghịch lá cây. Hình Vân không chịu đứng yên mà cứ vung chân vung tay. Một lúc sau thì ngồi bệt xuống đất. Hạ Kha nhìn thấy người con gái mình thích không kìm được mà hôn cô. Hình Vân cũng không ngần ngại mà đáp trả. Hạ Kha là chủ tịch của một công ty giải trí. Hôm nay trên đường tới công ty đã không may xảy ra tai nạn. Sau đó Hạ Kha gọi cho Hình Vân cấp dưới của mình tới đón. Hình Vân nhấc máy thì biết chủ tịch đang gặp chuyện. Cô bỏ bữa sáng rồi chạy tới chỗ chủ tịch Hạ. Hạ Kha bước xuống xe với vẻ ngoài lạnh lùng. Anh ấy rời đi rồi đưa khóa xe cho Hình Vân xử lý phần còn lại. Hình Vân sau khi xử lý xong chuyện này thì lại ba chân bốn cẳng chạy về công ty. Hình Vân chạy vào công ty đúng lúc thang máy đang chuẩn bị đóng. Hạ Kha chìa tay ra đỡ lấy cửa thang máy để Hình Vân kịp đi vào trong. Hạ Kha có mắt nhìn người rất chuẩn. Hình Vân cũng chính là nhân viên mới của công ty Hạ Kha. Hạ Kha là một người thân thiện, thường xuyên đưa nhân viên đi ăn chơi nhảy múa. Đặc biệt anh còn là người chu đáo hay quan tâm đến nhân viên. Từ trước tới giờ Hạ Kha chưa từng tức giận với nhân viên của mình, nhưng Hình Vân lại là người đầu tiên khiến anh nổi nóng. Ngày đầu đi làm đã bị chủ tịch Hạ ném tập hồ sơ xuống đất, nhưng cũng phải kể đến công ty của Hình Vân làm là công ty dẫn đầu trong giới game. Hạ Kha quả thật là một ông chủ thiên tài trăm năm khó thấy. Hạ Kha lúc này đang đi cưỡi ngựa để xả stress. Vì đẹp trai nên có rất nhiều cô gái thích anh. Cưỡi ngựa xong Hạ Kha bắt đầu bàn bạc công việc. Hình Vân cũng tới đây cùng với Hạ Kha. Khi qua đường suýt chút nữa thì bị xe đâm. Hạ Kha kéo Hình Vân về phía mình. Hình Vân liền ảo tưởng rằng Hạ Kha sắp tỏ tình với mình, nhưng lại bị Hạ Kha gõ đầu cho một cái thế là tỉnh mộng luôn. Ngày hôm sau có một cô nhân viên bấm mật khẩu cho Hình Vân mãi không được. Chủ tịch Hạ đứng sau nhắc cô ấy. Khi mở khóa xong cô ấy quay ra nhìn thấy chủ tịch Hạ liền cảm thấy sợ hãi. Sau đó anh ấy hỏi Hình Vân đâu thì cô ấy bối rối, nói một mạch hết đầu đuôi câu chuyện cho chủ tịch Hạ nghe. Hạ Kha biết được Hình Vân đang đi xem mắt liền cảm thấy ngỡ ngàng. Lúc này Hình Vân đang mải ngồi nói chuyện với đối tượng, mới bắt đầu câu chuyện với đối phương liền bị Hạ Kha cắt ngang. Hạ Kha bắt Hình Vân phải quay về công ty ngay bây giờ. Cuộc xem mắt này của cô ấy coi như bỏ. Buổi tối Sở Nam chàng trai hôm nay đi xem mắt đưa Hình Vân về. Mới lần đầu gặp mặt Sở Nam đã nói hai người rất hợp nhau. Hình Vân nghe được những lời đó thì không biết phải trả lời làm sao. Hạ Kha lúc này cũng đang đi xem mắt. Khi nhận được tin nhắn đã về tới công ty của Hình Vân, Hạ Kha liền bỏ đối tượng xem mắt mà đi về. Hạ Kha nhờ chị gái Thẩm Thanh gọi điện giải vây. Cô gái xem mắt không nhịn được nữa quay người bỏ đi. Hình Vân nhớ lại màn xem mắt ban nãy thì cười ngây ngốc, rồi lại còn nói lăng nhăng một mình. Nhưng khi nghĩ đến chủ tịch Hạ thì lại cười như được mùa. Mọi người trong công ty đi tới thấy vậy tưởng Hình Vân bị làm sao. Sau đó khi biết được chủ tịch Hạ lừa mình về công ty để làm việc, Hình Vân liền gọi cho chủ tịch Hạ, tức giận liên tục nói những câu khiến Hạ Kha đứng hình. Mọi người xung quanh đều ngạc nhiên đưa mắt nhìn về phía Hình Vân. Sáng hôm sau Hạ Kha vừa mở mắt ra thì thấy một anh trai nằm trên người mình. Sau đó Hạ Kha còn định gọi bảo vệ lên, nhưng đối phương may đã kịp thời níu tay anh lại. Hạ Kha không thể chịu được sự ồn ào của đối phương nên đã nhốt anh ta vào trong nhà. Khi làm việc Hạ Kha không ngừng nhìn Hình Vân đang thuyết trình, bởi vì bài thuyết trình quá xuất sắc mọi người liền vỗ tay khen ngợi. Trong lúc Hình Vân đang nói xấu Hạ Kha cùng hai người bạn thân thì đột nhiên Hạ Kha đứng ở phía sau, nghe thấy hết. Tuy nhiên Hạ Kha lại chẳng thèm quan tâm đến những điều đó. Hạ Kha bảo Hình Vân vào phòng nói chuyện riêng với mình, tưởng rằng sẽ bị Hạ Kha mắng nhưng anh lại báo tin vui cho Hình Vân. Không biết kể từ lúc nào chủ tịch Hạ luôn để mắt tới Hình Vân. Hình Vân cũng thân thiết hơn với chủ tịch của mình. Cô còn không ngần ngại kể chuyện tình yêu tình báo cho chủ tịch nghe. Sau đó Hạ Kha liền lấy điện thoại của cô nhắn cho Sở Nam, tưởng rằng như vậy sẽ khiến Sở Nam không thích Hình Vân nữa. Nhưng Sở Nam lại hẹn gặp Hình Vân buổi tối nói chuyện. Hạ Kha đứng trước cửa hàng tiện lợi thấy Sở Nam đang đứng bên ngoài công ty đợi Hình Vân. Hạ Kha chạy tới thì Hình Vân đã đi mất. Lúc này Sở Nam đang đưa Hình Vân đi xem phim. Đi xem phim cùng Sở Nam mà Hình Vân lại nhớ về Hạ Kha. Hình Vân lúc này đang xem phim rất vui, nhưng khi quay sang thì thấy Sở Nam đã ngủ từ lúc nào rồi. Hình Vân nhớ lại trước kia Hạ Kha đâu có như vậy, anh đã cùng mình xem phim từ đầu tới cuối. Hạ Kha bên này đang đợi chị gái đi làm về, chị Thẩm vừa về nhà thì đã lao vào làm bánh. Hạ Kha bên này đang tức giận vì chị gái mình, khi chị gái vẫn đang yêu một người mà Hạ Kha không thích. Lúc này Hình Vân và Sở Nam cũng đã xem phim xong, hai người đi về cùng nhau. Sau đó Sở Nam rủ Hình Vân về nhà mình chơi tiếp. Hình Vân không do dự chút nào mà đồng ý ngay. Buổi tối Hình Vân vừa về đến nhà thì thấy mẹ mình đang nhảy múa, bởi vì thấy con gái về người mẹ giật mình ngã lăn xuống đất. Hình Vân lo lắng tiến lại gần đưa mẹ ngồi xuống ghế. Đột nhiên lúc này có một người đàn ông mở cửa bước vào. Ngày hôm sau Hình Vân đang cùng bạn thân đi siêu thị mua sắm, trên tay cô ấy đang ôm đống quần áo nội y. Không may đống quần áo rơi xuống sàn, Hình Vân cúi người xuống nhặt. Đột nhiên Hạ Kha bước tới khiến Hình Vân vô cùng bất ngờ. Hai người đang nói chuyện cùng nhau thì chị gái Hạ Kha gọi lại. Nhân tiện lúc này Hạ Kha đang đứng cạnh chị gái. Hình Vân và cô bạn thấy không ổn liền chạy đi. Bạn thân của Hình Vân lại tưởng rằng đó là bạn gái của sếp tổng, sau đó còn nghĩ rằng Hạ Kha là một người tồi, chủ tịch mà còn công khai độc thân. Nhưng Hình Vân chỉ nghĩ đến những đồng lương anh ấy tăng lên 4 lần trong 2 năm là cô ấy cảm thấy vui rồi. Buổi tối Sở Nam đưa Hình Vân về nhà ăn cơm.
Bố mẹ Sở Nam còn tiếp đãi Hình Vân vô cùng chu đáo, thậm chí hai ông bà còn đã tính đến chuyện đại sự cả đời của hai người rồi. Bởi vì chưa quen nên Hình Vân có chút ngượng ngùng khi ăn cơm. Đột nhiên lúc này Hạ Kha gọi điện tới nói chuyện công việc với Hình Vân. Anh ấy muốn xem tạo hình nhân vật mới nhất của phụ bản. Không ngờ Hạ Kha cũng đang không muốn ngồi ăn cùng gia đình Sở Nam, nên liền đồng ý vội để lấy cớ đi về. Sở Nam vừa đưa Hình Vân ra cửa thì có một cô gái đang đứng nhìn từ xa. Sở Nam liền đưa cô đến quán nước nói chuyện. Người con gái đó chính là người yêu cũ của Sở Nam và cũng chính là chị gái của Hạ Kha. Chiếc xe taxi mà Hình Vân dừng lại ở một chỗ vắng. Bác tài bảo Hình Vân hãy xuống để mình còn đi giao xe. Sau đó lại có một chiếc xe đi qua hỏi Hình Vân có muốn quá giang không, nhưng dường như Hình Vân phát hiện ra có điều gì đó không đúng lắm. Trên xe hắn ta toàn là dây thừng. Anh ta liền xuống xe định đưa Hình Vân lên xe. Lúc này Hạ Kha mới nhận được cuộc gọi của Hình Vân. Anh ấy tức giận trả lời điện thoại. Biết được cô ấy đang ở đồn cảnh sát, Hạ Kha lập tức chạy tới. Hạ Kha vừa tới nơi thì mắng tới tấp vào mặt Hình Vân. Hình Vân chỉ cảm thấy sợ hãi ôm chân Hạ Kha khóc nức nở. Sau đó chú cảnh sát đưa họ vào phòng camera. May sao lúc đó Hình Vân chạy đến một nơi có mấy người bảo vệ. Tên buôn người đuổi theo Hình Vân đến tận đây, còn giả vờ rằng mình là chồng của Hình Vân. Mới đầu bảo vệ tưởng thật nên để cho anh ta đưa Hình Vân đi. Tuy nhiên hai anh bảo vệ liền kéo lại kiểm tra. Tên buôn người liền giật chiếc túi của Hình Vân chạy đi. Hạ Kha nghe xong câu chuyện cảm thấy rất lo lắng cho Hình Vân, nhưng miệng thì vẫn mắng chửi. Sau khi rời khỏi đồn cảnh sát, Hạ Kha liền cõng Hình Vân về. Sau đó Hình Vân kể chuyện mình đi về nhà Sở Nam ăn cơm, khiến cho Hạ Kha tức giận thả Hình Vân xuống, sau đó mắng cô ấy một trận. Hạ Kha vừa đi về phía trước vài bước liền quay lại định cõng Hình Vân tiếp, nhưng Hình Vân lại nghĩ rằng Hạ Kha đang trêu đùa mình. Sau đó Hình Vân liên tục nói những lời gay gắt với Hạ Kha. Đột nhiên lúc này giám đốc dự án lái xe tới, anh ấy tên là Hà Ngộ. Hình Vân thấy vô cùng mất mặt, liên tục lấy tay vả vào mặt mình. Hình Vân ngồi trên xe không biết nói gì, liên tục đập đầu vào ghế. Vừa đưa Hình Vân về tới nhà, Hạ Kha liền dìu Hình Vân vào cửa, nhưng khi Hình Vân nhập mật mã cửa nhà mình thì mãi chẳng được. Hình Vân gọi điện nhờ mẹ mở cửa cho mình, nhưng bà ấy lại đang ở khách sạn nghỉ dưỡng rồi, còn dặn Hình Vân là đến nhà Sở Nam mà ngủ. Hình Vân liền bất lực không biết phải làm sao. Hình Vân còn nói dối với Hạ Kha rằng bố mình đang đi vệ sinh chút nữa mới ra mở cửa. Khi Hạ Kha đi, Hình Vân liền gọi cho Sở Nam, gọi mãi mà không thấy Sở Nam bắt mắt, cô tưởng anh đã đi ngủ rồi. Nhưng nào ngờ lúc này Sở Nam đang ngồi trên xe cùng người yêu cũ. Thấy bạn gái mới gọi điện nhưng Sở Nam chẳng thèm bắt máy, còn níu kéo bạn gái cũ ở lại. Lúc này Hình Vân không còn chỗ nào ngủ nữa rồi. Hình Vân quay ra thì bất ngờ Hạ Kha vẫn đứng ở đây. Hạ Kha thấy vậy liền kéo Hình Vân đến nhà mình ở. Hạ Kha thấy Hình Vân đang ngồi chườm chân khó khăn quá, Hạ Kha trông ngứa cả mắt liền tới giúp Hình Vân. Các ngón chân của Hình Vân lúc này đã co rúm lại. Hạ Kha vừa xoa bóp chân cho Hình Vân, vừa kể chuyện lại về người yêu cũ của anh trước đây. Cô gái ấy trước đây từng là huấn luyện viên kiếm đạo, cho nên anh ấy khá có kinh nghiệm trong lĩnh vực này. Hình Vân tưởng rằng Hạ Kha là người chuyên xử lý vết thương cho người đó, nhưng không phải như vậy. Ngược lại bạn gái cũ đó mới chính là người chuyên xử lý vết thương cho anh. Nghe xong Hình Vân liền bất ngờ bật cười. Sau đó anh ấy hỏi Hình Vân đã bao ngày không tắm rồi, vì xoa chân cô ấy một hồi thì bị dính ghét lên tay. Hạ Kha thấy trên tay cô ấy đeo chiếc vòng sứ, trông không ưa lắm nên Hạ Kha liền dắt Hình Vân đi tháo chiếc vòng đó ra, nhưng nó bị làm sao ý tháo mãi chẳng chịu ra. Trong lúc tháo vòng, hai người đã vô tình cộc trán vào nhau. Chơi đùa chán xong thì hai người đi tắm. Trong lúc Hình Vân nằm trên giường ngủ, trước mặt cô ấy chỉ hiện lên hình bóng của bạn thân, đi từ phòng ngủ cho đến phòng thay đồ, sau đó vẫn phải đi ngủ ở trên giường của sếp. Sáng sớm hôm sau khi Hình Vân đang say giấc nồng, đột nhiên Hạ Kha bế cô ấy vào trong tủ quần áo trốn. Lúc này Hình Vân liền nghĩ rằng chủ tịch của mình đang trốn vay nặng lãi và đang bị truy sát. Hai người đứng gần nhau, tim cứ đập thình thịch. Đột nhiên cánh cửa tủ được mở ra, chị gái Hạ Kha liền đi ra tra hỏi hai người. Chị gái của Hạ Kha tên là Thẩm Thanh, thấy Hình Vân đang ở đây, chị ấy liền trút giận lên người Hình Vân. Sau đó Hình Vân định chuồn đi thì chị Thẩm Thanh gọi cô ấy ở lại ăn sáng. Cậu bé con cũng nói rằng bụng cô đang reo lên kìa. Trong bữa cơm Hình Vân cứ nhìn chằm chằm đứa bé. Cậu bé lanh lợi liền bảo Hình Vân hãy vẽ cho mình xem. Hình Vân sau đó liền vẽ hình chú lợn cho đứa bé xem. Đứa bé tỏ vẻ rất thích Hình Vân. Hình Vân vừa ăn một miếng bánh mì liền khen ngon. Ăn xong thì liền nhanh chóng chạy ra ngoài. Trong lúc cô ấy đang đi khập khiễng trên đường, đột nhiên chị Thẩm dừng xe lại gọi cô ấy lên xe. Trên xe Hình Vân liên tục nói về Sở Nam, còn khoe rằng chiếc vòng này là do bố mẹ Sở Nam tặng mình. Chị Thẩm tức giận lái xe ngày một nhanh. Lúc này Hạ Kha đang ở nhà chơi game cùng cháu. Thằng bé rất lanh lợi hỏi tại sao tối qua cô Hình Vân lại ở đây. Sau đó liền nhắc tới Sở Nam có bí mật gì cũng kể cho mình. Bữa trước thằng bé đi ăn pizza cùng Sở Nam, xong còn nhắc nhở Hạ Kha không được kể cho mẹ biết. Lúc này chị Thẩm đang ở bệnh viện cùng Hình Vân. Hình Vân cảm ơn chị Thẩm hôm nay đã đi khám bệnh cùng mình. Ngày hôm sau ở công ty, mặt Hình Vân xị xuống khi vào phòng chủ tịch Hạ, bởi vì Hình Vân vừa mắc một sai lầm nghiêm trọng. Hình Vân lê đôi chân khập khiễng của mình đi lấy nước cho Hạ Kha. Hình Vân hậu đậu đến mức đặt ly cà phê xuống cũng bị sóng sánh ra ngoài. Hạ Kha thấy vậy thì bảo vô hãy về nhà nghỉ ngơi sớm đi. Cô lại tưởng rằng Hạ Kha giận nên mới đuổi mình về sớm. Hình Vân chạy thang bộ đuổi theo Hạ Kha, không uổng công chạy bộ xuống dưới sảnh đưa đồ cho chủ tịch. Hạ Kha quyết định cho Hình Vân ở nhà làm việc 2 tuần không cần tới công ty. Hình Vân tối đến đem chuyện này kể cho mẹ mình nghe.
Ngày hôm sau Hình Vân đang gọi video cho chủ tịch Hạ để làm việc. Đột nhiên mẹ cô vào gọi Hình Vân ra ngoài tiếp khách, mà khách không ai khác chính là Sở Nam. Hạ Kha ở đầu dây bên này cũng đã nghe hết cuộc trò chuyện của hai người. Người mẹ thì rất vui mừng khi Sở Nam tới nhà ăn cơm, nhưng bố của Hình Vân hình như cảm thấy không được vui cho lắm, tỏ thái độ tức giận chửi vào mặt Sở Nam, bởi vì ông ấy đang nghĩ rằng con gái mình đang bị thương là do Sở Nam gây ra. Sở Nam cũng nhận lỗi về mình chứ không cãi lại, là do anh dẫn Hình Vân đi leo núi nên mới bị trẹo chân như vậy. Dần dần bố của cô ấy cũng bình tĩnh lại, cả nhà bắt đầu ăn cơm. Lúc này Hạ Kha thì đang ngồi ăn mì chờ đợi Hình Vân quay lại làm việc. Điện thoại của hai người vẫn đang kết nối video với nhau. Sau khi gia đình dùng bữa xong, Hình Vân liền đưa Sở Nam về phòng của mình nói chuyện. Hạ Kha ở nhà vô tình nghe thấy hết cuộc trò chuyện của hai người họ. Lúc này Hình Vân ngồi kể lại đầu đuôi câu chuyện cho Sở Nam nghe, về vụ việc ngày cô ấy xảy ra chấn thương và ngủ ở nhà của Hạ Kha. Hình Vân sợ rằng Sở Nam hiểu nhầm và giận dỗi mình, nhưng trái ngược lại Sở Nam lại chẳng hề giận dỗi. Khi Sở Nam về, Hình Vân quay lại bàn làm việc cầm điện thoại lên, thấy mặt Hạ Kha cô ấy liền giật mình, nói vài câu vội tắt đi luôn. Sáng sớm hôm sau khi Hình Vân tan làm, Sở Nam liền tới đón bạn gái. Dù đang ở bên cạnh bạn gái nhưng Sở Nam chỉ để ý tới Thẩm Thanh. Thấy Thẩm Thanh đang lên xe của người đàn ông khác, Sở Nam tăng ga đuổi theo mà chẳng hề quan tâm Hình Vân đang ngồi bên cạnh sợ hãi. Sau đó do phanh gấp quá đã khiến cho vòng tay của Hình Vân đập vào xe vỡ đôi. Trong lúc này rồi Sở Nam lại nói lời cầu hôn với Hình Vân. Buổi tối Sở Nam đưa Hình Vân về đến nhà. Anh hỏi lại Hình Vân về chuyện kết hôn, nhưng cô ấy lại lảng sang chuyện chiếc vòng. Sở Nam thấy vậy thì bảo Hình Vân hãy cứ coi như anh chưa nói gì là được rồi. Hình Vân cảm thấy rất bối rối, bởi vì cô biết Sở Nam nói như vậy cũng chỉ là muốn che đậy cảm xúc trong lòng mình. Sáng hôm sau Hình Vân liền tới kể chuyện cho bà chị nghe. Ban đầu người chị cảm thấy vô cùng hào hứng, nhưng sau khi nghe đến đoạn Hình Vân nói mình đã từ chối Sở Nam, người chị lại bảo cô hãy suy nghĩ kỹ lại. Sau đó chị ấy còn lấy điện thoại của Hình Vân chụp ảnh lại định gửi cho Sở Nam. Hình Vân đang cố giật lại chiếc điện thoại của mình, thế nhưng cuối cùng người chị lại gửi nhầm sang máy của Hạ Kha. Lúc này Hạ Kha đang ngồi họp cùng các hội đồng quản trị. Hạ Kha nói liền xin phép về trước để đi tới chỗ Hình Vân. Hiện giờ Hình Vân đang ngồi ăn mì ở cửa hàng tiện lợi. Hình Vân đang ngồi tám chuyện với bạn, thấy Hạ Kha đến thì liền cúp máy luôn. Hình Vân định bỏ đi nhưng Hạ Kha bắt cô phải ở lại ăn hết mì mới thôi. Sau đó Hạ Kha đưa Hình Vân xem bức ảnh ban nãy. Hình Vân trông thấy thì giật mình làm bắn hết mì vào người Hạ Kha. Vì để chuộc lỗi, Hình Vân đã đưa Hạ Kha đi mua một chiếc áo mới. Hạ Kha còn cố tình chọn hãng đắt tiền để Hình Vân trả. Cho dù vô cùng đau ví nhưng Hình Vân vẫn là phải rút thẻ ra thanh toán. Hạ Kha nở một nụ cười khoái chí. Trong lúc đi dạo ở siêu thị, Hạ Kha thông báo sắp tới Hình Vân sẽ được thưởng. Thông báo này khiến cho Hình Vân vui vẻ trở lại. Sau đó cô ấy còn kể chuyện mình mặc áo hai mảnh đi biển cùng Sở Nam, khiến cho Hạ Kha liền tức giận. Buổi tối Hình Vân về nhà nấu ăn cùng bố mẹ rất vui vẻ. Sáng hôm sau Hình Vân chưa ngủ dậy nhưng đã bị Ami gọi điện đánh thức. Hình Vân bất ngờ bởi vì hôm nay công ty có thông báo đi nghỉ dưỡng đột xuất. Ở phía bên dưới Sở Nam cũng đã đứng ở bên đường đợi Hình Vân đi cùng, nhưng cô ấy phải đi cùng hội công ty. Lúc này một chiếc xe khách đi đến, Ami liền chạy xuống xe gọi Hình Vân. Hình Vân vừa lên xe thì bất ngờ ngã vào lòng Hạ Kha, nhưng nét mặt của anh ấy không hề biến đổi. Chị Thẩm lúc này đang bị một đối tác sàm sỡ, tuy nhiên chị ấy vẫn bình tĩnh lấy miếng bánh chát kem đầy miệng hắn ta. Sau đó Thẩm Thanh đến công ty của em trai đi nghỉ dưỡng cùng mọi người. Vừa đến chị ấy liền ra hỏi thăm Hình Vân về vết thương ở chân đã lành chưa. Thẩm Thanh vừa thấy em trai liền chạy tới khoác tay. Hành động này của cô khiến cho mọi người vô cùng kinh ngạc. Sau đó trong lúc đi dạo quanh khu nghỉ dưỡng, chị Thẩm lúc nào cũng nhõng nhẽo em trai mình như những cặp đôi tình nhân. Chị Thẩm thấy Hình Vân đang chụp ảnh, liền chạy ra tự nguyện chụp ảnh cho mọi người. Sau đó chị ấy thắc mắc về chuyện Hình Vân là hộ mệnh của công ty có chức vụ gì. Mọi người xung quanh liền kể cho cô ấy nghe về những câu chuyện, điển hình nhất là về câu chuyện đâm đuôi xe. Hôm đó Hạ Kha đi uống rượu với khách hàng bị say không thể tự lái xe, bởi vì hôm ấy anh không được gặp chủ tịch Kim nên rất buồn. Sau đó Hình Vân đã lái xe thay Hạ Kha đưa anh về nhà. Hình Vân lái xe bất cẩn nên đã đâm vào đít xe của người khác. Bất ngờ người bị đâm đuôi xe đó lại là chủ tịch Kim mà Hạ Kha đang muốn gặp. Mọi người cảm thấy rất tự hào và cảm thấy Hình Vân như bùa may mắn của mình. Mọi người đang đứng nói chuyện vui vẻ thì đột nhiên Hình Vân lại muốn đi về nhà trước. Cô ấy đang định về thì thấy Hạ Kha gọi Thẩm Thanh là chị. Sau đó mọi người đều ngạc nhiên, đến giờ mới biết hai người họ là chị em. Hình Vân cũng đổi ý định không quay về nghỉ ngơi nữa. Lúc này Sở Nam đến khu nghỉ dưỡng đợi Hình Vân. Anh ấy bất ngờ khi thấy bạn gái cũ của mình cũng ở đây. Sở Nam lúc này chỉ đứng yên lặng nhìn Thẩm Thanh. Khi mọi người ngồi ăn uống, Hạ Kha và Hình Vân giống như kiểu tình địch của nhau vậy. Sau đó còn tranh nhau gắp miếng ăn. Sau khi dùng xong bữa, mọi người quây quần lại chơi trò chơi thật thách. Người khác sẽ đưa ra những điều mình chưa được làm. Sau đó người đã từng được trải sẽ uống một ly rượu. Mọi người đều rất vui vẻ nhưng chỉ có Thẩm Thanh và Sở Nam là ngồi nhìn nhau, đăm chiêu. Sau khi có một người nói rằng mình chưa được gặp tình huống anh hùng cứu mỹ nhân, Hình Vân liền nghĩ tới hôm Hạ Kha kéo mình tránh xe ô tô, như vậy cô ấy sẽ phải uống một ly rượu. Tất cả mọi người chỉ tưởng rằng anh hùng là Sở Nam, nhưng Hình Vân liền xua tay nói không phải. Hạ Kha biết rõ người đó chính là mình nên anh ấy tự uống một ly rượu. Sau đó câu nói tiếp theo của một người chưa từng ngủ trên giường của đàn ông, lẽ ra Hình Vân lại phải đưa ly rượu lên uống, bởi vì khi trước cô ấy đã ngủ ở trên giường chủ tịch Hạ. Lúc này Hạ Kha đang đưa chị gái về phòng, bất ngờ gặp Hình Vân ở đây.
Hạ Kha chê Hình Vân trang điểm xấu quá đi. Hình Vân xí hổ đến nhà vệ sinh soi gương. Lúc này Sở Nam về nhà thấy dáng vẻ vô tư của Hình Vân đang ngồi xem phim, ăn bỏng ngô cười toe toét. Anh ấy liền mỉm cười bước tới khen Hình Vân rất đáng yêu. Hình Vân có chút ngượng ngùng. Sở Nam rót 2 ly rượu vang để hai người cùng nhau thưởng thức. Nhưng khi hai người đang chuẩn bị hôn nhau, trong đầu Hạ Kha lúc này ngập tràn hình ảnh của người yêu cũ. Hình Vân thấy xấu hổ liền chạy ra ngoài một mình. Đột nhiên Hình Vân cảm thấy như có ai đang theo dõi mình từ phía sau. Hình Vân trong lúc này đột nhiên nhớ về lời dặn dò của Hạ Kha. Cô quay người đá chân về phía sau, thì ra người đuổi theo đằng sau Hình Vân chính là Chủ tịch Hạ. Sau đó hai người liền đi ra cạnh hồ bơi ngồi nói chuyện. Sở Nam và Thẩm Thanh cũng bắt gặp nhau ở cửa khách sạn. Bên này Hình Vân và Hạ Kha cũng đang ngồi nói chuyện ngoài hồ bơi. Đột nhiên Hạ Kha lại gần định hôn Hình Vân. Hai người càng ngày càng ghé mặt sát lại gần nhau. Thế nhưng đó chỉ là sự trêu đùa của Hạ Kha. Hình Vân ngại ngùng mà ngã xuống hồ bơi. Khi hai người quay lại khách sạn thì thấy Sở Nam và Thẩm Thanh đang hôn nhau say đắm. Hạ Kha nhanh tay lấy một cái khăn trùm lên đầu của Hình Vân, giữ chân lại cho đến khi hai người kia đi vào phòng. Lúc này con trai của Thẩm Thanh đang tự vào bếp, trèo lên ghế để lấy hộp kẹo sô cô la nhưng không may bị té ngã. Lúc này Hạ Kha cùng Hình Vân đang ở dưới sảnh khách sạn, thấy chị Thẩm và Sở Nam đang căng thẳng từ thang máy bước ra. Thẩm Thanh liền nói mình phải đi tới bệnh viện xem tình hình của con trai. Còn Sở Nam vì muốn đi cùng Thẩm Thanh nên đã lấy lý do gia đình có việc gấp. Sau đó Hình Vân còn lo sợ hai người đang say rượu liền tốt bụng chạy đi gọi xe. Lúc này Thẩm Thanh và Sở Nam cũng đã tới bệnh viện. Khi biết tin con trai mình bị gãy chân, Thẩm Thanh không khỏi lo lắng, nhưng vẫn bình tĩnh lo cho con trai. Lúc này Hình Vân đang ở phòng nhớ lại lúc mình ngồi cạnh bể bơi với Hạ Kha, bởi vì từ nhỏ đến giờ cô ấy chưa có mảnh tình vắt vai nào, nên chuyện yêu đương cô cũng không dành lắm. Hình Vân tìm cách hướng dẫn hôn nhau của giới trẻ. Không những thế, Hình Vân còn vào nhà tắm soi gương tập luyện. Lúc này ở bệnh viện, mẹ của Sở Nam đi ra kiểm tra chân của cậu bé. Vẻ mặt của bà ấy như rất không thích Thẩm Thanh, bởi vì bà cũng là người ngăn cấm hai người yêu nhau. Sau khi làm phẫu thuật cho thằng bé xong, mẹ Sở Nam liền dứt khoát nói sẽ chữa khỏi cho đứa bé, nhưng chuyện của hai người họ thì vẫn là không đồng ý. Sáng hôm sau Hình Vân đang ngủ thì bị hai cô bạn đánh thức, nhưng hai người đó lại bất ngờ không thấy Sở Nam ở đây. Lúc này mọi người đang ở trên xe khách đi về. Đột nhiên mọi người ở trên xe náo loạn xem tin tức của Hình Vân đang nổi trên mạng. Cô ấy muốn dừng lại điện thoại của bạn để xóa video nhưng không được. May mắn được Chủ tịch Hạ giúp đỡ. Lúc này mọi người đều mặc bộ đồ quân đội để bắt đầu chơi trò bắn súng. Hình Vân và Chủ tịch Hạ cùng một đội, hai người phối hợp cùng nhau rất ăn ý đánh bại mọi đối thủ. Tình hình lúc này đang rất căng thẳng. Hình Vân định chạy sang phía khác thì đột nhiên bị vấp chân vào lốp xe. Chủ tịch Hạ nhanh chóng chạy ra đỡ nhưng lại bị cô ấy chửi vào mặt. Trò chơi đột kích cũng kết thúc tại đây. Lúc này Hình Vân đang đi viết sớ cầu mệnh cùng hai người bạn. Nghe nói nơi đây cầu về tình yêu sẽ rất linh nghiệm, nên cô ấy liền viết là hy vọng mối tình đầu của mình và Sở Nam thuận lợi. Và hơn nữa cô cũng cầu mong cho chuyện nhà của Sở Nam được thuận lợi. Nhưng bởi vì lùn quá, Hình Vân mãi không treo được lên. Hạ Kha thấy thế có lòng tốt ra giúp đỡ nhưng không may ném nó xuống ao. Sau đó hai người cùng nhau đi bộ ra xe. Lên xe, Hạ Kha đưa vai của mình cho Hình Vân gối đầu. Vài ngày sau Tiểu Tây vẫn nằm ở trong bệnh viện dưỡng thương. Mẹ Sở Nam đi tới hỏi Tiểu Tây là mẹ đâu. Đứa bé rất lanh lợi trả lời vanh vách. Sau đó khi hỏi đến bố thì cậu bé nói rằng đợi lúc cháu trở thành một chàng trai ưu tú bố cháu sẽ về. Bà ấy liên tục hỏi về bố đứa bé. Lúc này Hình Vân ở công ty đưa bánh cho đồng nghiệp, ý là nhờ anh ấy giúp đỡ mình trong công việc nhưng đồng nghiệp lại chẳng nhận ra. Lúc này Hạ Kha đang đứng trách mắng Sở Nam và cảnh cáo anh ta không được làm tổn thương đến Hình Vân. Đột nhiên chị Thẩm gọi điện báo tin Tiểu Tây đang bị sốt cao. Hai chàng trai nghe tin liền chạy tới bệnh viện xem tình hình thế nào. Khi tới nơi, vẻ mặt của mọi người rất lo lắng. Bác sĩ tới đo nhiệt độ phát hiện ra Tiểu Tây bị sốt 39 độ C. Sau đó Hạ Kha nói rằng hôm nay mình sẽ ở đây chăm đứa bé. Hạ Kha nhắc nhở chị gái về nhà nghỉ ngơi trước. Sở Nam vốn dĩ muốn ở lại nhưng Thẩm Thanh không đồng ý. Hạ Kha ra ngoài bảo cấp dưới hãy mang đồ tới bệnh viện giúp mình. Ami đang định đi đưa đồ cho Chủ tịch Hạ thì Hình Vân phát hiện ra cô bị đến tháng. Hình Vân lấy áo quấn vào người giúp Ami. Ami lúc này đành phải đưa laptop và máy tính tới bệnh viện. Khi vừa đến bệnh viện Triều Tân, Hình Vân liền gọi cho Hạ Kha hỏi số phòng. Hạ Kha biết Hình Vân đến thì nhanh chóng đi tìm, vì sợ rằng Hình Vân sẽ thấy Sở Nam cũng ở đây. Lúc này Hình Vân đang đi cầu thang vô tình va vào một người đàn ông. Anh ta cúi xuống nhặt chiếc điện thoại giúp Hình Vân. Khi quay người rời đi có nghe Hình Vân nhắc tới tên của Hạ Kha. Người đàn ông vì tò mò nên đã đứng lại xem hai người đang nói chuyện gì. Lúc này Hạ Kha cũng chạy tới đưa cô ấy xuống tầng. Bỗng nhiên anh nhìn thấy bóng dáng Sở Nam đi qua. Hạ Kha quay qua che mắt Hình Vân lại. Người đàn ông bí ẩn cũng đang quan sát họ từ phía xa. Trong lúc Hình Vân đang trên xe về nhà, Hình Vân nhìn qua cửa sổ thì thấy Sở Nam đang đi bộ một mình. Hình Vân liền nhờ bác tài quay xe lại cho mình gặp Sở Nam. Nói chuyện xong Hình Vân đang định quay người đi thì Sở Nam mời cô đi ăn tối. Lúc này hai người đang ăn ở trong một nhà hàng sang trọng. Sở Nam ngồi uống rượu không ngừng nghỉ. Ngày hôm sau Hình Vân ngồi ở công ty, Chủ tịch Hạ vừa đến liền bảo Hình Vân đi cùng mình. Lúc này Chủ tịch Hạ đang ngồi trên sân khấu, phát biểu về phát minh trò chơi của công ty, còn Hình Vân thì đang ở ngoài trải nghiệm trò chơi xạ kích. Đột nhiên có một người đi ra hỏi ý kiến của cô về trò chơi. Hình Vân đã có lời nhận xét không ưng ý, khiến cho anh ta tức giận và đuổi cô đi. Sau đó một người đàn ông tiến tới tiếp chuyện với Hình Vân. Ông ấy liền ra bắt chuyện đưa danh thiếp cho Hình Vân, nhưng Hình Vân lại không nhận và quay người bỏ chạy.
Lúc này Hình Vân đang ngồi ở trong hội trường cùng một người phụ nữ. Người phụ nữ cứ khen Hạ Kha của mình, nhưng Hình Vân lại thở dài nói Hạ Kha là một người máu lạnh vô tình. Nhưng Hình Vân không hề biết rằng Hạ Kha đang ngồi ở phía sau. Hình Vân lật mặt 180 độ khi biết Hạ Kha đang ngồi đằng sau mình. Sau đó Hạ Kha bảo Hình Vân đi tới một nơi cùng anh và quyết định rằng tối nay sẽ không đến bữa tiệc nữa. Nếu như vậy Hình Vân sẽ không được gặp tác giả của chiến đội Hạo Đạt. Đó chính là thần tượng trong lòng cô. Sau đó mặt Hình Vân sĩ xuống khóc lóc khiến cho Hạ Kha cảm thấy vô cùng hoang mang. Sau đó Hạ Kha liền quyết định tham gia bữa tiệc và đặt thêm một ghế cho Hình Vân. Hình Vân vô cùng kích động khi nhìn thấy thần tượng của mình. Hạ Kha nhìn Hình Vân vui như vậy cũng không kìm được mà cười theo. Tiếp đó hai người cùng nhau đi ăn. Hình Vân vui quá chớn nên đã ăn mì mà không cần cả thìa. Sau đó còn quay ra nắm tay Hạ Kha. Đột nhiên có một người đàn ông đi ra làm kỳ đà cản mũi. Mặt người đàn ông ấy vô cùng khó ưa. Sau khi ăn xong Hạ Kha đưa Hình Vân về nhà. Khi Hình Vân chạy đi Hạ Kha vẫn nhìn cô bằng ánh mắt trìu mến. Thẩm Thanh bên này tới bệnh viện thăm con trai đang bị ốm. Cô phát hiện trên bàn có một hộp đồ ăn. Thẩm Thanh vô cùng thắc mắc vì không biết là ai mang hộp cơm này tới. Y tá của bệnh viện đứng bên cạnh liền nói đó là do Sở Nam mang tới. Ban nãy ngoài trời thời tiết rất xấu, Sở Nam thậm chí còn lấy áo che đồ ăn lại. Thẩm Thanh sờ vào hộp thức ăn và đoán rằng Sở Nam vẫn ở gần đây. Thẩm Thanh liền cầm chiếc ô chạy ra che mưa cho Sở Nam, nhưng hình như cô đã chậm một bước rồi. Mặt Thẩm Thanh trùng xuống vì mẹ Sở Nam đã che cho anh ấy rồi. Sau đó từng ngày trôi qua Sở Nam chỉ biết đứng từ xa nhìn Thẩm Thanh. Ngày hôm nay Sở Nam đưa Hình Vân đi thử váy cưới. Nhìn Hình Vân khoác lên người bộ váy cưới trông vô cùng xinh đẹp lộng lẫy. Sở Nam ngước nhìn người con gái trước mặt không thể rời mắt dù chỉ một giây. Lúc này Hạ Kha tới bệnh viện thăm Tiểu Tây. Anh ấy mở ngăn kéo ra thì thấy một lọ thuốc ngủ. Sau đó Hạ Kha liền gọi điện trách mắng Sở Nam. Nhưng lúc này người bắt máy lại chính là Hình Vân. Hình Vân không hiểu chuyện gì liền nói cho Sở Nam. Sở Nam nghe xong thì vô cùng lo lắng chạy tới tìm Thẩm Thanh, để lại Hình Vân đang ngồi một mình ở tiệm váy cưới. Buổi tối lúc này Sở Nam đang đứng ôm Thẩm Thanh trước cửa khách sạn. Hình Vân đi tới vô tình nhìn thấy cảnh tượng này. Đột nhiên Hình Vân nhìn bị che tầm nhìn bằng một chiếc ô của ai đó. Khi quay đầu lại mới biết người đó chính là Hạ Kha. Hạ Kha đã biết mọi chuyện từ lâu nhưng chưa từng nói với Hình Vân. Hình Vân tức giận vứt chiếc ô xuống đất. Hình Vân đau lòng mọi người cứ xem mình như một trò đùa vậy. Sau đó Hình Vân khóc lóc đau đớn bỏ đi, mặc cho Hạ Kha có đi theo an ủi. Lúc này Sở Nam kéo Thẩm Thanh tới bệnh viện. Sở Nam nói với mẹ mình nếu như không phải là Thẩm Thanh con sẽ không lấy ai hết. Cũng như mong nguyện của anh, Hình Vân cũng hẹn gặp Sở Nam để nói lời chia tay. Sở Nam cứng họng không biết nói gì khác ngoài lời xin lỗi. Nói xong Hình Vân đứng dậy quay người rời đi. Hôm nay ở công ty Hình Vân vẫn còn đang rất giận chủ tịch Hạ. Hình Vân luôn tránh mặt Hạ Kha, chỉ khi có việc quan trọng mới nói chuyện với anh. Lúc này Hình Vân tự tay đi pha cà phê cho Hạ Kha. Hình Vân cố tình cho nhiều đường vào cốc cà phê, cứ tưởng rằng Hạ Kha sẽ tức giận nhưng anh lại chẳng nói một lời nào. Hai người đồng nghiệp đứng cạnh còn cảm thấy lo lắng cho Hình Vân. Buổi tối ở công ty chỉ có mình Hình Vân ở lại tăng ca. Hạ Kha thấy Hình Vân mệt mỏi nên chủ động đưa cô về nhà, nhưng Hình Vân nhất định từ chối. Hạ Kha vì không yên tâm nên đã đi theo sau xe bus của Hình Vân. Sáng hôm sau Hình Vân ở công ty đi tìm đồng nghiệp. Hình Vân muốn nhờ đồng nghiệp giúp nhưng đối phương đã từ chối. Hơn nữa ông ta còn thô thiển ăn hiếp Hình Vân. Sau đó chủ tịch Kha đi ra hỏi anh ta đưa phương án chi tiết của Hình Vân cho mình xem. Anh ấy liền nảy ra một ý nghĩ gọi Hình Vân vào phòng làm việc của mình, chỉ cho cô ấy cách chơi giảm đột kích. Lúc này Tiểu Tây đang được mẹ Sở Nam chăm sóc yêu thương, bà còn cho đứa bé những món ăn ngon. Buổi tối Hạ Kha vẫn đang chỉ Hình Vân chơi game, thế nhưng dạy mãi mà chẳng khôn lên khiến Hạ Kha tức vô cùng. Ngày hôm sau Hình Vân vừa ngồi ăn sáng vừa nói xấu chủ tịch Hạ. Buổi tối tất cả mọi người trong công ty đi ăn tại một nhà hàng cao cấp. Một mình Hình Vân cầm điện thoại quay lại các món ăn. Sau khi ăn xong mấy anh đồng nghiệp tự dưng bỏ laptop ra chơi game. Chủ tịch Hạ giả vờ nói rằng mình không biết chơi để nhường cho Hình Vân. Hình Vân vui vẻ đồng ý chơi game. Không ngờ rằng Hình Vân lại là người chơi tốt nhất trong đây. Bạn chơi game cùng khen ngợi mời Hình Vân uống rượu. Sau khi tàn tiệc Hạ Kha cố tình đứng ngoài đợi rồi rủ Hình Vân đi dạo cùng mình. Sau khi đi chơi xong Hình Vân đi taxi về nhà. Ngồi trên xe mẹ Hình Vân gọi tới. Biết được Hình Vân vẫn chưa kể chuyện mình đã chia tay với Sở Nam, Hạ Kha liền cảm thấy tức giận vô cùng. Ngày hôm sau Tiểu Tây được xuất viện, nhưng có một người đàn ông đến xét nghiệm ADN, phát hiện mình chính là bố đứa bé. Lúc này Sở Nam đang ở nhà Thẩm Thanh dọn dẹp. Thẩm Thanh tức giận đi ra nói rằng không cần Sở Nam phải giúp. Sau đó Sở Nam cố thuyết phục Thẩm Thanh ở bên mình, nhưng chính anh và gia đình đã khiến Thẩm Thanh tổn thương, nên bây giờ có lẽ chẳng thể cứu vãn được nữa rồi. Tuy nhiên trong lòng Thẩm Thanh cũng rất muốn ở bên cạnh Sở Nam. Lúc này Hình Vân đang đứng nói chuyện cùng bạn trước cửa công ty. Đột nhiên có một bà chị chạy đến ôm Hình Vân rồi khóc. Hình Vân không hiểu đã xảy ra chuyện gì, tưởng rằng chị ấy ở nhà cãi nhau với chồng nên mới buồn. Hóa ra là buồn vì chuyện Hình Vân chia tay với Sở Nam. Sau đó chị ấy dẫn Hình Vân đi hát karaoke để xả stress. Đến tận sáng hôm sau Hình Vân mới biết mình ngủ quên ở đây. Trong cơn mê man Hình Vân ngã lăn xuống đất, còn bà chị thì đã về từ khi nào không hay. Hình Vân đi tìm mãi mà không thấy. Đột nhiên lúc này có một người con trai đang say rượu từ phòng khác chạy sang khoác vai cô ấy, nhưng lại bị Hình Vân cầm chai bia đánh vỡ đầu khiến anh ấy phải đi bệnh viện. Thì ra anh ấy là bạn của Hạ Kha, nằm ở trong bệnh viện gọi điện thoại cho Hạ Kha khóc lóc. Hạ Kha nghe xong chuyện này thì ngồi bật dậy. Lúc này Hình Vân vừa tới công ty thì chạm mặt Hạ Kha.
Hai người cũng chỉ chào hỏi khách sáo rồi ai đi đường người nấy. Đột nhiên Hình Vân nhận ra mình đã để quên điện thoại ở quán karaoke. Hình Vân vào phòng làm việc gọi điện cho chủ quán tìm hộ nhưng không thấy. Hình Vân hoang mang vô cùng. Cô vừa ra ngoài vào thì thấy một chiếc bánh trên bàn. Vừa hay bụng Hình Vân đang đói meo lên ăn chiếc bánh rất ngon lành. Hạ Kha lấp ló bên ngoài cửa nhìn Hình Vân ăn bánh. Trong buổi họp Hạ Kha để ý Hình Vân đang ngồi ngủ gật. Hạ Kha tiến tới bên cạnh nói thầm vào tai cô. Sau khi họp xong Hạ Kha gọi Hình Vân vào phòng làm việc của mình. Hạ Kha bảo Hình Vân hãy ra ghế sofa ngủ đi. Tôi không thích vẻ mặt cô lúc thiếu ngủ một chút nào. Hình Vân mới đầu còn ngập ngừng nhưng cũng liền chạy ra sofa nằm ngủ. Sau khi Hình Vân nằm ngủ trên ghế sofa, chủ tịch Hạ nhìn cô ấy miệng lẩm bẩm nói muốn ăn. Hạ Kha liền đi ra ghé sát tai lại gần Hình Vân hơn để nghe cho rõ. Sau đó Hạ Kha liền mua một bàn đồ ăn rất thịnh soạn. Mùi đồ ăn đã khiến Hình Vân không thể ngủ thêm được nữa. Sau đó hai người cùng nhau ăn uống ngon lành. Ăn xong họ còn phải đi tới gặp một người. Lúc này chủ tịch Hạ đưa Hình Vân tới bệnh viện. Gặp người mà cô ấy đã cầm cái chai đập vào đầu đến mức nhập viện. Khi nhìn thấy đối phương, Hình Vân chỉ vào người anh và nói anh là người xấu. Vẻ mặt của Hình Vân lúc này vô cùng hốt hoảng. Nhưng nhìn kỹ hơn một chút thì người đó không phải là Hà Ngộ hay sao? Bởi vì cảm thấy vô cùng mất mặt nên Hình Vân chỉ đành tránh mặt trước. Nhưng Hạ Kha đâu cho cô đi dễ dàng như vậy được. Hà Ngộ cũng dọa cho Hình Vân một trận tái xanh mặt mày. Tuy nhiên Hình Vân vẫn chưa cảm thấy thuyết phục lắm. Hà Ngộ là bạn của Hạ Kha khi hai người đi du học. Bảo sao bộ dạng của hai người chẳng khác gì nhau cả, kênh kênh kiệu kiệu. Nói xong Hà Ngộ trả lại điện thoại cho Hình Vân, còn không quên chê nhạc chuông của cô quê mùa. Khi Hình Vân mở điện thoại lên mới biết mẹ cô đã gọi cho cô rất nhiều. Hình Vân gọi điện lại cho mẹ xem có chuyện gì. Hạ Kha đi ra ngoài thì biết được gia đình cô có chuyện nên đã cho cô đi về trước. Hạ Kha đứng nhìn Hình Vân rồi mỉm cười. Hình Vân vừa về tới nhà thì bà mẹ chạy ra ôm con gái khóc lóc. Bởi vì lúc này ở nhà người mẹ nghe nói Hình Vân đã chia tay bạn trai, người bố thì đứng bên cạnh chửi tới tấp. Rõ ràng hôm nọ chị họ đã nói sẽ không nói chuyện này cho ai rồi mà. Thế nhưng do bố mẹ không liên lạc được cho cô ấy, còn suýt chút nữa là báo cảnh sát đi tìm. Đã vậy bà chị thấy mọi chuyện căng thẳng quá nên cũng gọi điện cho Sở Nam đến đây rồi. Hình Vân nghe được liền hốt hoảng gọi điện lại cho Sở Nam thì biết được anh ấy cũng đang ở dưới nhà. Buổi tối Hình Vân tiễn Sở Nam ra về. Có lẽ hai người lúc này đã trở thành bạn tốt của nhau. Sở Nam liền bắt tay với Hình Vân. Sáng hôm sau Thẩm Thanh vừa tới tiệm bánh thì nhân viên nói lại có một người tới đặt bánh rất kỳ lạ. Anh ta muốn đặt bánh mì gừng ngọt, còn chỉ định rõ là trong bột mì phải có thêm cà phê đen. Ngồi lái xe trên đường, Thẩm Thanh nhớ lại những chuyện năm xưa cùng với bạn trai cũ. Ngày trước Thẩm Thanh đọc được thông tin rằng anh ta đã mất do tai nạn. Sau đó còn đứa trẻ mẹ Thẩm Thanh định gửi cho viện phúc lợi, nên Thẩm Thanh đã quyết định bế đứa bé đi tự tay nuôi nấng. Thẩm Thanh nghe thấy thế thì liền lái xe tới nhà bạn trai cũ. Bạn trai cũ cũng đoán được rằng Thẩm Thanh sẽ tới đây nên không cảm thấy bất ngờ. Bạn trai cũ của Thẩm Thanh tên là Lăng Sơn. Sau đó hai người ra quán nước ngồi nói chuyện. Có điều Lăng Sơn lại khiến Thẩm Thanh tức giận. Thật ra ngày hôm nay Thẩm Thanh tới đây là muốn xem thử bản thân mình có phải đã buông bỏ được những chuyện quá khứ kia rồi hay không thôi. Lúc này ở công ty Hạ Kha, đột nhiên có một người đàn ông tới tìm Hình Vân để bàn chuyện công việc. Sau đó hai người cùng nhau ra một quán nước ngồi nói chuyện. Đúng lúc Hạ Kha vừa tới thì thấy Hình Vân đang ở đây. Hạ Kha liền đi xung quanh nghe ngóng câu chuyện. Khi nghe ông ấy giới thiệu con trai của mình cho Hình Vân, Hạ Kha liền nóng nảy đi ra ngăn cản cuộc trò chuyện. Dường như Hình Vân vẫn chưa hiểu ra điều gì, cho đến khi ông ấy đưa tấm hình của con trai mình ra thì Hình Vân mới biết ông ấy đang đi xem mắt thay con trai. Hình Vân cảm thấy vô cùng hoang mang. Sau đó thì ông ấy cũng không hiểu Hình Vân nói gì. Thì ra có một bà hình chừng đã dán hình và tên tuổi của Hình Vân ở nơi dành cho những người đang ế. Từ khi Hình Vân với Sở Nam chia tay, sau khi giật tấm đó xuống đi về đột nhiên xuất hiện mấy bà mẹ đâu ra quây quanh Hạ Kha. Họ muốn mai mối con gái mình cho anh ấy. Lúc này Lăng Sơn đi cùng Thẩm Thanh tới đón con trai, nhưng Tiểu Tay nhất quyết không theo Lăng Sơn. Buổi tối về nhà đứa bé còn gọi điện cho Sở Nam kể chuyện. Ngày hôm sau Hạ Kha phải đi công tác ở Thượng Hải. Hình Vân đang phải ngồi ghi chép lại các công việc chủ tịch Hạ giao. Buổi tối cô ấy đi ăn uống rất vui vẻ với bạn bè. Ngồi tại quán ăn Hình Vân chỉ nói những câu chuyện xoay quanh chủ tịch Hạ. Miệng thì nói không có anh ta cảm thấy rất thoải mái nhưng hình như không phải thế. Ngày hôm sau Hà Ngộ tới công ty Hạ Kha để làm thay cho anh. Mấy cô gái mới nhìn thấy Hà Ngộ đã say như điếu đổ. Buổi tối Hà Ngộ hành hạ Hình Vân khiến Korat tức giận, nhưng ngoài tức giận ra Hình Vân chẳng thể làm gì cả. Khi cô ấy thò tay vào ngăn kéo thì thấy có một con rắn giả. Hình Vân hét toáng lên sợ hãi nhưng vẫn dũng cảm cởi áo ra bảo vệ Hà Ngộ. Khi biết đó là con rắn giả do Hà Ngộ bày ra, Hình Vân càng thêm tức giận. Hạ Kha từ Thượng Hải gọi điện về hỏi thăm cũng bị mắng lây. Ngày hôm sau Hình Vân và Hà Ngộ làm việc quên cả giờ giấc. Tối nay tòa nhà có thông báo sẽ cúp điện lúc 9 giờ. Bởi vì trời tối quá Hà Ngộ không dám đi lấy đồ thế là lại sai Hình Vân. Sau đó hai người cầm đèn flash rón rén đi vào lấy đồ. Ngày hôm sau Hình Vân đi siêu thị mua đồ cùng bạn bè. Đột nhiên Hình Vân nghĩ ra mình sẽ mua đồ chơi dọa cho Hà Ngộ sợ chết khiếp. Lúc này Hạ Kha đang ở Thượng Hải xa xôi. Anh cảm thấy nhớ Hình Vân liền gọi điện cho cô ấy. Đột nhiên lúc này Hạ Kha thấy một cặp đôi tình nhân đang đứng cạnh. Trong đầu cứ rằng Hình Vân sẽ đến đây cùng mình. Ngày hôm sau mọi người trong công ty, Ami đang đứng giới thiệu từng trò chơi cho mọi người để tham gia cùng nhau. Thật ra đó cũng là cái bẫy Hình Vân và Ami bày ra để dọa Hà Ngộ. Buổi tối ở Thượng Hải lúc này Hạ Kha đang ngồi ăn ở một nhà hàng sang trọng.
có hai người con gái đang bị những người đàn ông say rượu quấy nhiễu. Đột nhiên một cô gái xinh đẹp ngồi từ phía sau đáp đồ vào người hắn ta, giải vây cho hai cô gái đó. Hắn ta liền đi đến định sờ vào má cô gái xinh đẹp này, nhưng cô gái này đâu phải đậu vừa rang. Đột nhiên Hạ Kha xuất hiện như một vị anh hùng. Sau đó hai người họ nhận ra nhau là người quen. Cô gái tên là Diêu Tĩnh, hai người trước kia đã học cùng nhau. Sau đó Diêu Tĩnh cùng Hạ Kha về khách sạn. Trong lúc Hạ Kha đang tắm, tiếng chuông điện thoại reo lên. Diêu Tĩnh ngồi bên ngoài đã nghe điện thoại giúp anh. Người ở đầu dây bên kia chính là Ami. Đúng lúc này Hạ Kha đi ra và nghe điện thoại. Ánh mắt của Diêu Tĩnh nhìn Hạ Kha trìu mến đến lạ thường. Diêu Tĩnh lúc này cũng đã đến lúc phải về nhà. Hình Vân và mọi người trong công ty đang trải nghiệm chơi game. Hà Ngộ là người ngồi chơi dai nhất, vậy mà Hình Vân tưởng rằng anh ta sẽ vô cùng sợ hãi. Chơi xong Hà Ngộ còn chiêu đãi mọi người đi uống trà chiều. Sau đó anh ấy biết chuyện vì Hình Vân đã lợi dụng lòng tin của Hà Ngộ tới đây, khiến anh ấy phải bỏ cả công việc bên chỗ mình tới đây. Cho nên bây giờ Hà Ngộ đã rất tức giận mắng Hình Vân. Sau đó Hà Ngộ bắt Hình Vân phải mời mình một bữa ăn. Lúc này Diêu Tĩnh đứng trước khách sạn của Hạ Kha để đưa anh đi dạo. Còn Hình Vân lúc này đang lục tung bàn làm việc của Hạ Kha tìm chiếc USB cho Hà Ngộ. Lúc này anh ta đang chuẩn bị set up bàn ghế để chuẩn bị cho buổi họp báo. Đột nhiên Hà Ngộ nhận được cuộc gọi video từ Diêu Tĩnh. Diêu Tĩnh bảo anh quay lại xung quanh phòng họp để cho cô kiểm tra. Thì đột nhiên lúc này Hình Vân từ đâu đi tới. Hà Ngộ lúc này bất giác chĩa máy quay vào người Hình Vân. Hạ Kha thấy thế cũng giật lấy điện thoại, nhưng Hà Ngộ không biết rằng có Hạ Kha đang ngồi cạnh Diêu Tĩnh. Hà Ngộ liền tắt điện thoại rồi ra tìm Hình Vân lấy USB. Ở phía xa Ami đang đứng nhìn hai người họ. Thấy Hà Ngộ đã nói chuyện xong với Hình Vân, Ami liền chạy lại đưa Hà Ngộ vào một căn phòng kín thể hiện tình cảm. Nhưng Hà Ngộ cứ đẩy Ami ra nên cô ấy liền tức giận đi ra ngoài nhốt anh ấy ở bên trong. Lúc này Hạ Kha đang đi mua đồ lưu niệm cùng Diêu Tĩnh. Hạ Kha nhìn thấy một chú mèo may mắn khá hay ho nên đã mua nó. Còn Hà Ngộ lúc này đang ngồi bất lực trong căn phòng không bóng người. Buổi họp báo cũng đã kết thúc, lúc này mới có người chạy ra mở cửa cho Hà Ngộ. Buổi họp báo diễn ra vô cùng tệ do không có sự góp mặt của Hà Ngộ. Hà Ngộ vì thế cũng bị cấp trên mắng chửi thậm tệ. Lúc này buổi tối ngoài trời đang mưa, Hình Vân không thể đi về được, đứng ở bên ngoài đợi Hà Ngộ chân tay run rẩy. Hà Ngộ gọi điện cho Hình Vân mới biết chuyện liền chạy quay lại với cô, nhưng không hiểu sao vừa gặp Hà Ngộ đã ôm Hình Vân vào lòng. Sau đó Hà Ngộ dẫn Hình Vân đi ăn. Hà Ngộ không ăn mà cứ ngồi ngắm Hình Vân mãi không thôi. Đột nhiên Hà Ngộ đưa tay lên vuốt tóc bảo Hình Vân làm bạn gái của mình đi. Hình Vân buồn cười quá mà phụt nước vào mặt Hà Ngộ. Lúc này Hạ Kha đang dọn dẹp hành lý chuẩn bị về. Trên tay cầm hộp quà, anh ấy lại nhớ đến ngày đầu tiên gặp Hình Vân. Ngày hôm sau Hạ Kha ngồi trên máy bay vẫn còn ngủ mơ tới Hình Vân. Sau đó vừa về tới công ty thấy Hình Vân đang sắp bị ngã. Chủ tịch Hạ nhanh chóng đỡ Hình Vân. Cảnh tượng lãng mạn này như trên phim ngôn tình vậy. Sau đó vừa đi lên phòng làm việc thì thấy mọi người đang vây xung quanh một bó hoa. Không biết ai đã gửi bó hoa này cho Hình Vân. Sau đó một tay chủ tịch Hạ thì bịt mũi, một tay thì lấy tấm thiệp trong bó hoa ra đọc. Hạ Kha thấy vậy cảm thấy rất tức giận, ra lệnh cho Hình Vân vào phòng mình nói chuyện riêng. Sau đó Hạ Kha đưa cho cô chiếc chìa khóa ô tô, nói rằng có món quà tặng cô ấy ở dưới cốp. Thấy vậy Hình Vân liền vui mừng cầm chiếc khóa chạy xuống xe. Sau khi mở ra thấy món quà nhưng lại không tin thứ đó là dành tặng cho mình. Hình Vân liền chụp lại gửi cho Hạ Kha hỏi lại xem có đúng là món quà này không. Mới đầu Hình Vân còn tỏ vẻ không thích, nhưng vẫn cầm chiếc mèo thần tài lên vô tri tạo hình giống nó. Lúc này Hà Ngộ đang ra sân bay để đón Diêu Tĩnh về công ty. Hai người họ trước kia là bạn học của nhau và hiện tại bây giờ đang làm chung một công ty. Lúc này Lăng Sơn cùng Thẩm Thanh tới trường học đón Tiểu Tây. Lăng Sơn biểu diễn tâng bóng khiến cho bọn trẻ thích thú. Lúc này Tiểu Tây cũng chính thức gọi anh ấy là bố. Lăng Sơn liền cảm thấy bất ngờ và vui mừng bế thằng nhỏ lên. Vài ngày sau Hình Vân ở công ty hôm nào cũng được Hà Ngộ gửi tặng hoa hồng. Đã vậy tặng hoa còn rất đúng giờ. Mấy người bạn đồng nghiệp cảm thấy Hà Ngộ rất chân thành. Lúc này Hà Ngộ đang ngồi đọc truyện ở trong thư viện. Hình Vân càng cự tuyệt Hà Ngộ càng cảm thấy thú vị. Sau đó Hà Ngộ còn đích thân tới công ty để gặp Hình Vân. Lúc này Hạ Kha đang phải ngồi đeo khẩu trang. Phấn hoa là thứ mà Hạ Kha ghét nhất. Hà Ngộ trước mặt Hạ Kha đưa Hình Vân đi ăn, nhưng không ngờ rằng Hạ Kha đang ngồi ở phòng ăn bên cạnh theo dõi hai người. Đến lúc thanh toán thì phục vụ cho biết rằng đã có người thanh toán rồi. Người thanh toán còn gửi lời nhắn chúc nhân tình thứ 29 của anh ăn ngon miệng, mà người đứng sau những chuyện này chính là Hạ Kha. Hình Vân ngồi nghe vậy liền phì cười. Khuôn mặt của Hà Ngộ lúc này rất gượng gạo. Buổi tối chủ tịch Hạ vẫn ở công ty. Hạ Kha đi tới bàn làm việc của Hình Vân rồi nhét một đồng xu vào con mèo thần tài. Ngày hôm sau Hà Ngộ lại tiếp tục tới công ty gặp Hình Vân, nhưng lúc này cô ấy đang bận cho cuộc họp. Hình Vân đang vô cùng chú tâm vào cuộc họp, nhưng chủ tịch Hạ lại cứ như người trên mây, cứ liên tục nhìn vào điện thoại. Khi mọi người hỏi anh ấy thì mặt ngơ ngác nhìn. Sau đó mọi người đều bỏ đi hết, chỉ còn lại Hình Vân ngồi lại nói chuyện với Hạ Kha. Sáng sớm hôm sau Hình Vân vẫn chưa ngủ dậy, nhưng đã bị Hà Ngộ gọi điện đánh thức. Anh ta lừa Hình Vân tới công ty có công việc, nhưng sau khi cô ấy đến Hà Ngộ liền đưa cô ấy đến một tiệm bánh pizza. Vừa đi đến nơi anh liền rủ cô ấy làm bánh cùng mình. Đúng lúc Hạ Kha cũng đang dắt Tiểu Tây tới đây, anh ấy liền đi tới bịt miệng Hình Vân lại đưa đi chỗ khác. Hạ Kha dẫn cô ấy và Tiểu Tây đi tới một nhà hàng thanh tịnh. Khi vừa đến nơi chủ nhà hàng còn tưởng họ là một gia đình. Khi ngồi dùng bữa Hình Vân và Tiểu Tây ăn rất ngon miệng. Sau đó hai người cùng nhau ngồi trên chiếc ghế đu rất lãng mạn. Buổi tối Hạ Kha đưa Tiểu Tây về nhà thì phát hiện Lăng Sơn đang đi cùng chị gái mình.
Hạ Kha liền tức giận chạy ra đấm vào mặt Lăng Sơn. Nghe lời giải thích và thấy Tiểu Tây gọi Lăng Sơn là bố, Hạ Kha liền rời đi trong bực tức khó chịu. Thẩm Thanh vừa đi lên nhà cho con trai ngủ, thì Lăng Sơn liền gọi cô ấy xuống nhà. Anh ấy vừa gặp Thẩm Thanh liền giải thích và xin lỗi mọi chuyện, nhưng Thẩm Thanh dứt khoát không nghe. Hạ Kha vừa về tới nhà thì thấy Hà Ngộ đang ngồi chơi game ở trong nhà mình. Thấy ly rượu trên bàn, Hạ Kha nâng lên uống một ngụm và kể chuyện gia đình chị Thẩm cho Hà Ngộ nghe. Thế nhưng Hà Ngộ không quan tâm lắm, chỉ nhắc đến chuyện của Hình Vân. Lần này anh ta đến đây chỉ muốn hỏi Hạ Kha một điều, có phải Hạ Kha muốn tranh giành người con gái đó với mình không? Nếu phải thì Hà Ngộ cũng xin lỗi Hạ Kha, nếu không phải Hà Ngộ cũng hy vọng Hạ Kha sau này đừng ngăn cản hạnh phúc của mình. Khi Hà Ngộ rời đi, Hạ Kha liền nghĩ tới bữa ăn hôm nay cùng Hình Vân. Trên chiếc đĩa có ghi dòng chữ muốn được yêu phải học cách yêu trước. Sáng hôm sau Hình Vân vừa tới công ty, Hà Ngộ liền mang bó hoa đến tặng cô ấy. Ngày hôm nay Diêu Tĩnh cũng tới đây để gặp Hạ Kha để bàn công việc. Diêu Tĩnh tiến tới chào hỏi Hình Vân. Cô hy vọng sau này hai người có thể cùng nhau hợp tác vui vẻ. Đột nhiên lúc này Diêu Tĩnh thấy trên bàn làm việc của Hình Vân đặt một chiếc mèo tài lộc. Diêu Tĩnh nhớ ra đó chính là món quà hôm nọ Hạ Kha mua. Sắc mặt của Diêu Tĩnh đột nhiên trùng xuống. Ngày hôm sau trong lúc Hình Vân đang đi trung tâm mua sắm, sự chú ý của cô liền va vào mấy chiếc máy gắp gấu. Hình Vân liền đi vào chơi thì thấy Tiểu Tây đang ở đây. Tiểu Tây kể với Hình Vân chuyện bố mình đã về. Không những vậy, tối qua cậu Hạ Kha còn đấm bố cháu nữa. Hai cô cháu đang đứng nói chuyện gì, Thẩm Thanh tới đón con trai về. Lăng Sơn tới mua kem cho Tiểu Tây, nhưng thằng bé nói rằng mình chỉ thích vị sô cô la. Sắc mặt của Hình Vân và Thẩm Thanh liền trùng xuống. Vài ngày sau, Hạ Kha hôm nay trong buổi họp rất nóng bực. Anh ấy xé vụn bản thiết kế trò chơi. Dù Hình Vân hay mọi người có nói gì cũng không hết tức giận. Hình Vân liền đứng dậy đi pha cà phê cho Hạ Kha. Thế nhưng Hạ Kha vẫn là chưa hết khó chịu. Lúc này Tiểu Tây đang chơi bóng ngoài sân nhà. Đột nhiên Sở Nam bước tới, thằng bé rất hớn hở chạy ra đón Sở Nam. Thế nhưng Thẩm Thanh và Lăng Sơn liền đuổi anh ấy về. Thẩm Thanh đứng trên nhà ngắm nhìn Sở Nam rời đi. Buổi tối Hình Vân đang ở nhà xem phim trò chuyện cùng mẹ. Đột nhiên thông báo điện thoại thấy tin nhắn của Hạ Kha gọi cô tới quán rượu đón. Nhưng khi cô ấy đến, vệ sĩ đứng ở cửa không cho cô ấy, bởi vì cách ăn mặc của Hình Vân như con buôn đồng nát. Hình Vân dùng skill chế đồ của mình biến bộ quần áo đang mặc thành một chiếc váy. Hạ Kha lúc này đang nằm bệt trên bàn. Là Hà Ngộ đã tự lấy điện thoại của Hạ Kha để nhắn cho Hình Vân. Khi Hình Vân định rời đi thì Hà Ngộ liền kéo tay cô lại. Sau đó Hình Vân pha nước giải rượu cho Hạ Kha uống. Hình Vân ở nhà chăm sóc cho Hạ Kha vô cùng chu đáo. Hà Ngộ kể lại 4 năm trước đó Hạ Kha và Lăng Sơn có một trận cãi nhau to đùng. Sau đó thì hai người đó liền bắt đầu đua xe. Kết quả là Hạ Kha đâm Lăng Sơn khiến anh bị tai nạn nghiêm trọng. Sau đó Lăng Sơn không nói gì mà từ biệt ở bệnh viện luôn, để lại mình Thẩm Thanh đang mang thai và một tờ giấy ly hôn. Nhưng thật ra vào một ngày đẹp trời, Hạ Kha tới đón Hà Ngộ đang say về nhà, lại bất ngờ thấy Lăng Sơn đang tình tứ với một người con gái khác. Hạ Kha liền phóng xe đuổi theo đâm anh ta. Sau đó bà nội của Hạ Kha cảm thấy cháu rể của mình ngoại tình là một chuyện rất mất mặt. Thẩm Thanh dù là người trong nhà cũng không biết đầu đuôi câu chuyện như nào. Sau đó bà nội liền tới phòng bệnh của Lăng Sơn, đưa cho Lăng Sơn một chiếc sổ đỏ và chìa khóa xe ô tô. Sau đó còn nói rằng cho anh ta thêm 200 vạn, như vậy nên Lăng Sơn mới chấp nhận. Và bà nội cũng biết được bộ mặt thật của Lăng Sơn. Nhiều năm như vậy Thẩm Thanh luôn cảm thấy Hạ Kha là người làm cho gia đình mình đổ vỡ. Lúc này Hạ Kha cũng đã tỉnh dậy. Vừa dậy Hạ Kha đã chạy vào bếp nôn thốc nôn tháo. Sau đó Hình Vân liền để lại chai mật ong cho Hạ Kha uống giải rượu xong rồi đi về. Hạ Kha nhờ Hà Ngộ đưa Hình Vân về nhà. Sau khi Hà Ngộ đưa Hình Vân về nhà liền tới quán bar uống rượu. Đột nhiên có một cô gái tiến tới óng ẹo trước mặt Hà Ngộ. Hà Ngộ dù đã cố gắng từ chối nhưng không được. Diêu Tĩnh lúc này cũng có mặt ở đây. Cô có lòng tốt tiến tới giải vây cho Hà Ngộ. Ngày hôm sau Hạ Kha cùng Diêu Tĩnh cùng nhau đấu kiếm. Trong lúc hai người ngồi nghỉ ngơi, Hình Vân liền chạy tới đưa bản tài liệu cho Hạ Kha ký tên. Sau đó Diêu Tĩnh nhiên gọi thầy giáo võ kiếm ra dạy cho Hình Vân. Hình Vân dù đã cố gắng từ chối nhưng không được. Hạ Kha còn có lòng tốt tới dạy võ cho Hình Vân. Sau khi kết thúc buổi luyện tập, hai người cùng nhau ngồi ăn kem ở trên xe. Ngày hôm sau Hạ Kha đích thân tới đón Tiểu Tây tan học. Hạ Kha đưa Tiểu Tây tới một nhà hàng ăn. Tiểu Tây lúc này không ngừng kể về bố của mình. Khi ăn xong Hạ Kha đưa Tiểu Tây về tiệm bánh. Lăng Sơn thấy vậy liền tới hỏi Tiểu Tây hôm nay đã nói những gì. Ngày hôm sau Thẩm Thanh và Lăng Sơn đưa Tiểu Tây đi khu vui chơi. Thẩm Thanh chỉ nhớ lại những kỷ niệm cùng Sở Nam. Buổi tối Hạ Kha ngồi ở nhà hàng đợi chị gái nhưng đợi mãi không thấy Thẩm Thanh đến, bởi vì hôm qua anh ấy dặn Tiểu Tây hẹn 7 giờ tối nay đi ăn, mà chắc thằng bé quên không nhắc mẹ mình rồi. Ngày hôm sau chủ tịch Hạ ở công ty nóng giận chửi nhân viên khiến ai cũng sợ hãi. Hình Vân còn tự tay nấu cơm cho Hạ Kha, nhưng Hạ Kha tức giận đến mức không cho Hình Vân bước vào phòng. Buổi tối Sở Nam đang ngồi ăn cùng bạn tại một nhà hàng. Anh bạn đó đột nhiên nhắc tới tên Lăng Sơn. Tên Lăng Sơn đó đang nợ ngân hàng 1.500 vạn. Sở Nam nghe vậy liền cảm thấy lo lắng. Sáng hôm sau Hình Vân cùng Hà Ngộ ở trung tâm thương mại bàn về công việc. Vừa bàn chuyện được một lúc Hà Ngộ liền mời Hình Vân đi ăn cơm với mình. Liền nghĩ ra một trò đi nhìn người đoán việc. Nếu như Hình Vân đoán đúng thì Hà Ngộ đưa về công ty. Ngược lại Hà Ngộ mà đoán đúng thì Hình Vân phải đi ăn cùng anh ấy. Sau đó Hà Ngộ nhìn cử chỉ, hành động của người khác mà đoán đúng ra nghề nghiệp của người đó thật. Thế nhưng Hình Vân không tin liền muốn đổi đối tượng. Đột nhiên lúc này thấy Lăng Sơn đang ở đây, hai người liền đi theo dõi. Anh ta đi tới tiệm trang sức mua nhẫn.
Sau đó Hình Vân và Hà Ngộ cũng đi ra đó theo, hai người cũng phải giả vờ thử nhẫn. Nhân cơ hội này Hà Ngộ liền lấy điện thoại ra chụp lại, nhưng Hình Vân chỉ để ý đến Lăng Sơn. Sau đó theo anh ta tới một nhà hàng, nhưng Hà Ngộ và Hình Vân lại không được vào trong. Nơi này cũng là nơi khi xưa Lăng Sơn đã từng cầu hôn Thẩm Thanh. Hình Vân cứ phải ở bên ngoài nhòm ngó, sau đó liền nhắn địa chỉ gọi Hạ Kha tới đây. Đột nhiên lúc này Hà Ngộ cầm chiếc thang tới để vượt tường. Anh ấy còn tưởng tượng ra mình đang chuẩn bị hôn nhau với Hình Vân. Thẩm Thanh và Lăng Sơn ở bên trong đang dùng bữa. Lăng Sơn tổ chức một màn cầu hôn như khi xưa mà anh đã làm. Trong lúc Lăng Sơn đang quỳ xuống cầu hôn Thẩm Thanh, Hà Ngộ và Hình Vân liền xuất hiện ngăn cản Thẩm Thanh. Lăng Sơn tức giận vì kế hoạch của mình đã bị phá hỏng, nhưng không ngờ rằng Thẩm Thanh lại nói rằng mình không đồng ý kết hôn với anh. Chính bởi vì bây giờ cô đã yêu Sở Nam mất rồi. Đúng lúc này Sở Nam cũng vừa chạy tới đứng ở bên cửa. Nghe được những tâm tư trong lòng của Thẩm Thanh, Sở Nam chạy tới ôm chầm lấy Thẩm Thanh. Lăng Sơn chứng kiến cảnh này thì tức giận vô cùng. Sau đó Hạ Kha tới tưởng Sở Nam là Lăng Sơn, suýt chút nữa thì đấm nhầm người. Sau khi Thẩm Thanh biết hết mọi chuyện, chị ấy đi ra một nơi tát Hạ Kha một cái, sau đó lại ôm lấy em trai mình và xin lỗi. Mọi chuyện vừa giải quyết êm xuôi, hai chị em Hạ Kha cũng đã giải đáp hết mọi khúc mắc. Sau đó không được bao lâu Hạ Kha đã nghe được một tin giật gân. Lăng Sơn vì giận quá hóa ngu nên đã bắt cóc Tiểu Tây. Sau khi nghe tin tất cả mọi người lái xe đuổi theo anh ta. Tình hình lúc này ai cũng đều rất căng thẳng, nhưng sau cùng thì Lăng Sơn cũng bị họ bắt đi. Lúc này Hạ Kha đang khóa tay anh ta lại và anh ta mới bắt đầu hối lỗi, thế nhưng cũng đã quá muộn rồi. Đội cảnh sát cũng đã đến bắt Lăng Sơn đi. Lúc này Hình Vân ngồi trên xe cùng Hạ Kha, thấy tay anh ấy bị thương cô liền bảo anh ấy dừng xe lại. Hình Vân xuống xe vào mua thuốc cho Hạ Kha. Do ở trên xe hơi bất tiện nên hai người ra ngoài bôi thuốc. Sau đó Hạ Kha ngồi kể chuyện về chị gái cho Hình Vân nghe. Lúc này Sở Nam cũng đã đưa hai mẹ con Thẩm Thanh về tới tiệm bánh. Sau đó Sở Nam liền mở lời cầu hôn cô ấy. Cuối cùng Thẩm Thanh cũng gật đầu. Sau khi trải qua bao nhiêu gập ghềnh sóng gió, vài ngày sau hai người liền báo tin cho Hạ Kha biết. Nhưng Hạ Kha vẫn còn lo mẹ Sở Nam không biết là có chấp nhận hay không. Tiểu Tây lanh lợi chạy tới nói rằng mình chính là vũ khí lấy lòng của mẹ Sở Nam rồi. Buổi tối hôm sau Hình Vân tới nhà chị Thẩm vẽ tranh cho Tiểu Tây xem. Thằng bé rất thích những con vật mà Hình Vân vẽ. Thẩm Thanh nhìn thấy cảnh con trai mình chơi cùng con trai mình vui vẻ như vậy, liền đi ra với Sở Nam nói rằng thằng em trai mình không cẩn thận, lại bị Hà Ngộ cướp mất người yêu. Mọi người vui vẻ ăn lẩu cùng nhau. Hạ Kha và Hà Ngộ thì tranh giành nhau gắp miếng đồ ăn cho Hình Vân. Đột nhiên lúc này mọi người phát hiện ra công ty trò chơi có vấn đề. Mọi người liền dừng đũa chạy tới công ty giải quyết công chuyện. Vừa tới công ty thì biết được Diêu Tĩnh đã giải quyết xong các vấn đề lỗ hổng, cũng đều là do Hà Ngộ và cô ấy bắt tay hoàn thành. Sau khi giải quyết công chuyện xong thì mọi người cùng nhau ăn tối. Họ ăn ở một quán nướng trên đường phố. Cũng nhờ có Diêu Tĩnh nên mọi chuyện mới giải quyết êm xuôi. Diêu Tĩnh liền hỏi Hạ Kha sẽ báo đáp mình thế nào, nhưng Hạ Kha lại không nói gì mà lơ đi. Ngày hôm sau Thẩm Thanh tới gặp bà nội. Sau bao nhiêu năm cô ấy hiểu nhầm bà, nay Thẩm Thanh tới gặp bà ấy đã rất vui mừng và xúc động. Bà nội sở hữu một cơ ngơi rất lớn. Hôm nay bà nội đã đem sổ đỏ tặng Thẩm Thanh làm quà mừng hạnh phúc, nhưng Thẩm Thanh không nhận nhà mà chỉ nhận lòng tốt của bà nội. Lúc này Hình Vân tới tiệm được chị Thẩm dạy làm bánh kem mà Hạ Kha thích nhất, đó chính là Black Forest. Black Forest là một vùng núi ở tây nam nước Đức. Mỗi khi tới mùa thu hoạch anh đào không chỉ được làm thành siro mà cũng sẽ xuất hiện ở các món tráng miệng. Hình Vân lúc này làm bánh cùng Thẩm Thanh rất vui vẻ. Sau khi làm bánh xong hai chị em chỉ ngồi nói chuyện về Hạ Kha. Đang cười nói vui vẻ thì đột nhiên Hạ Kha ở đâu xuất hiện. Hình Vân đang hoàn thành nốt chiếc bánh, nhưng vì Hạ Kha đứng quá gần khiến cho Hình Vân hoảng sợ mà làm hỏng chiếc bánh. Khi thấy hai người đang tranh cãi, Thẩm Thanh liền đi ra giải vây. Hình Vân ấm ức liền ra về trước. Sau một hồi hai chị em tâm sự thì cuối cùng Thẩm Thanh cũng biết được sự thật. Hạ Kha lúc này đã dám thừa nhận rằng mình có tình cảm với Hình Vân. Hình Vân vừa ra ngoài được một lúc thì gặp Hà Ngộ. Hà Ngộ rủ Hình Vân đi chơi nhưng vì tức giận nên cô không đồng ý. Hà Ngộ liền nói ra một loạt những nơi Hình Vân thích làm cô không thể từ chối được. Lúc này chị Thẩm đang so sánh em trai mình với Hà Ngộ, thì đột nhiên Hình Vân và Hà Ngộ quay lại tiệm bánh đưa đồ cho chị Thẩm. Sau đó Hạ Kha thấy Hình Vân định đi chơi với Hà Ngộ, đột nhiên anh ấy nhớ đến lời chị Thẩm dặn là phải tỏ ra đáng thương. Lúc Hình Vân rời đi anh ấy liền cố tình đánh rơi chiếc ly, nhưng lại khiến cho Hình Vân tức giận. Ngày hôm sau Hình Vân vừa tới công ty thì phát hiện trên bàn làm việc của mình có chiếc bánh kem, đó là chiếc bánh mà chị Thẩm đã đưa cho Hạ Kha. Chị ấy còn dặn Hạ Kha đừng sai Hình Vân mà hãy làm bằng hành động theo kiểu khác. Đến buổi chiều Hình Vân đang chơi trò gắp gấu, đột nhiên Hà Ngộ tới tặng vòng cổ cho Hình Vân một cách không giống ai. Thế nhưng bởi vì không thích nên Hình Vân đã trả lại Hà Ngộ. Buổi tối Diêu Tĩnh đang ngồi một mình ở nhà hàng sang trọng đợi Hạ Kha tới. Hôm nay cũng chính là sinh nhật của cô ấy. Cô ấy nhắn tin cho Hạ Kha nhưng đến muộn rồi. Diêu Tĩnh cũng đã ăn xong mà Hạ Kha vẫn chưa tới. Sau khi thanh toán xong Diêu Tĩnh còn tặng món quà của mình cho nhân viên ở đây. Sáng hôm sau Hình Vân đi cùng Lâm Tĩnh đi họp lớp, thế nhưng mọi người cũng sắp tan rồi. Tự dưng một người bạn cũ đi ra mời hai cô gái ra quán cà phê bên cạnh nói chuyện. Đúng lúc Hà Ngộ cũng đang ngồi bàn kế bên bàn công việc. Sau khi anh ấy nghe được liền đi ra giải vây cho Hình Vân. Nhân cơ hội này Hà Ngộ được đeo chiếc vòng cho Hình Vân. Sau đó buổi tối hai người cùng nhau đi ăn tại một nhà hàng sang trọng. Trong lúc hai người đang ăn Hà Ngộ không may nói lại chuyện hôm lâu. Hình Vân vì quá tức giận nên đã uống rượu liên tục.
miệng thì cứ lải nhải nói về chuyện của Hà Kha. Đúng lúc này Sở Nam nhìn thấy Hình Vân đang uống rượu sắp say, nên gọi điện về cho Thẩm Thanh báo tin. Hà Kha cũng đang ngồi ăn tối cùng chị gái, biết được tin liền chạy tới nhà hàng tìm Hình Vân. Lúc này Hà Kha vừa đến thì nghe được mấy người bảo Hình Vân đang ở trong nhà vệ sinh. Hà Kha liền chạy vào thì thấy Hình Vân đang đứng nghịch lá cây. Hình Vân không chịu đứng yên mà cứ vung chân vung tay. Một lúc sau thì ngồi bệt xuống đất. Hà Kha nhìn thấy người con gái mình thích không kìm được mà hôn cô. Hình Vân cũng không ngần ngại mà đáp trả. Hà Ngộ vừa hay đi vào thì nhìn thấy cảnh này. Dĩ nhiên là Hà Ngộ không thể nhìn nổi mà tiến lên ngăn hai người lại. Sau đó liền đi ra dìu Hình Vân về. Sáng hôm sau vừa mở mắt Hình Vân đã thấy mẹ ngồi lù lù trước giường mình. Bà ấy kể lại rằng đêm qua cô cứ nhắc đến Hà Kha. Hình Vân nhớ lại quá khứ, hình như đêm qua mình đã hôn Hà Kha. Hình Vân liền cảm thấy rất xấu hổ. Vừa đi xuống nhà thì Hà Ngộ cũng chờ sẵn ở phía dưới. Sau đó làm Hình Vân nghĩ rằng nụ hôn tối qua là với Hà Ngộ chứ không phải Hà Kha. Khi ngồi trên xe Hình Vân liền hỏi anh ấy về chuyện tối qua, nhưng Hà Ngộ lại không nói sự thật cho Hình Vân biết, khiến cho Hình Vân càng thêm bối rối. Lúc này Hình Vân vừa chạy tới công ty thì thang máy đã quá tải người. Hà Kha cũng đang ở trong thang máy liền mời cô ấy đi uống cà phê. Nhân tiện hai người đang ngồi nói chuyện cùng nhau, Hình Vân liền hỏi Hà Kha về vụ tối qua. Thế nhưng Hà Kha cũng không tiết lộ thêm gì. Hình Vân còn nói rằng hình như mình đã hôn người mình không có tình cảm mất rồi. Hà Kha nghe vậy thì giật đùng đùng lên. Hai người vì quá bối rối nên đã uống nhầm ly cà phê của nhau. Vài ngày sau hai người đi làm cứ một chốc lại quay ra nhìn nhau. Hôm nay sau khi tan buổi họp Hình Vân định ra hỏi Hà Kha ý kiến, nhưng Hà Kha lại lơ đi và đi cùng Diêu Tĩnh. Sau khi tan làm Hình Vân cùng đồng nghiệp đi shopping để chuẩn bị cho ngày thứ 5. Ngày hôm nay Hình Vân ở công ty thấy ai cũng ăn mặc lạ thường, cô liền cảm thấy hoang mang. Sau đó khi ra trước cửa công ty thì thấy Hà Ngộ đang đứng đợi mình. Hà Ngộ thấy Hình Vân ăn mặc bình thường liền đưa cô đi mua bộ váy mới. Thế nhưng Hình Vân lúc này vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra, cho tới khi cô ấy đến shop mua đồ Hà Ngộ mới nói cho cô biết, hôm nay công ty tổ chức tiệc họp mặt hai công ty của Hà Ngộ và Hà Kha. Hình Vân vô cùng hoang mang vì chưa hề biết tin tức này. Hình Vân nhanh chóng đi thay đồ. Hình Vân và Hà Ngộ sánh vai bên nhau đi tới bữa tiệc. Hình Vân liên tục lườm nguýt Hà Kha vì anh đã giấu cô chuyện quan trọng như vậy. Ánh mắt của Hà Kha lúc nào cũng để ý đến Hình Vân. Hình Vân tức giận bỏ ra ngoài thì Hà Kha lại lẽo đẽo theo sau. Ở ngoài Hà Ngộ tay cầm bó hoa lớn đứng đợi Hình Vân. Anh dự rằng hôm nay sẽ tỏ tình với Hình Vân, nhưng Hình Vân chẳng hề quan tâm thế giới đang vận hành thế nào mà trực tiếp bỏ đi. Hà Ngộ thấy vậy liền đuổi theo đưa Hình Vân về nhà. Đứng trước cửa nhà Hà Ngộ bắt đầu nói ra những lời trong lòng của mình, nhưng Hình Vân lại chẳng mấy quan tâm mà từ chối Hà Ngộ. Hà Ngộ cảm thấy rất buồn bã, nhưng lúc này Hà Kha còn buồn hơn. Anh ấy đang ngồi uống rượu tại một quán bar cùng Diêu Tĩnh, nhưng lại cứ mở những hình ảnh của Hình Vân ra ngắm. Hà Kha liên tục ngắm nhìn những hình ảnh về Hình Vân. Ngày hôm sau Hình Vân ở công ty không thấy chủ tịch Hạ đâu nên cảm thấy rất lo lắng. Đột nhiên lúc này chị Thẩm gọi điện tới nói rằng Hà Kha đang ốm nặng. Bởi vì chị đang bận nên nhờ Hình Vân tới nhà xem tình hình của Hà Kha sao rồi. Hình Vân nghe xong thì vắt chân lên cổ chạy tới nhà Hà Kha, nhưng sự thật là Thẩm Thanh chỉ đang lừa Hình Vân mà thôi. Hình Vân lo lắng sờ lên trán Hà Kha thì phát hiện anh bị sốt thật. Cô nhanh chóng đi lấy khăn ấm đắp lên trán cho Hà Kha, nghĩ rằng chắc ốm nên chưa cơm nước gì. Hình Vân lại đi nấu cơm. Lúc này anh ấy cũng vừa tỉnh dậy. Anh đi ra nhìn thấy Hình Vân đang ở trong bếp nấu nướng liền mỉm cười, nhưng cô ấy khi nhìn thấy anh thì giật nảy cả mình. Sau đó Hà Kha định đi ra nói những cảm xúc trong lòng mình thì đột nhiên lại có cuộc gọi khẩn cấp ở công ty. Khi nghe xong điện thoại, Hà Kha và Hình Vân liền chạy tới công ty để giải quyết vấn đề về một công ty game tên là N Trạch. Nội dung so với bản mới của công ty Hà Kha rất giống nhau. Lúc này người của công ty N Trạch đều đổ tội hết lên đầu Hình Vân, vu oan cho cô ấy là người lấy cắp ý tưởng. Ông ta còn lôi hình ảnh của Hình Vân chụp cùng người của công ty hắn và đoạn tin nhắn lúc trước cô ấy đã nhắn tin cùng người đó. Có lẽ tất cả là do họ đã lên kế hoạch sẵn. Sau đó Hà Ngộ luôn đứng lên bênh vực Hình Vân, còn Hà Kha thì quyết định cho Hình Vân đình chỉ công việc và bảo cô ấy đi về. Hà Ngộ liền chạy theo đưa Hình Vân về. Lúc này Hà Kha đang bận rộn làm việc và điều tra, Diêu Tĩnh liền đến giúp anh ấy làm việc. Buổi tối Hình Vân ở nhà xem lại game chợt nhớ đến cái tên N Trạch quen quen và nhớ ra mình đã từng gặp ông ấy. Lúc này Hà Kha ở công ty thấy Diêu Tĩnh đã ngủ thiếp đi, anh liền đi ra ngoài nhìn ra bàn làm việc của Hình Vân cũng cảm thấy rất nhớ cô. Hà Kha lấy điện thoại ra gọi cho Hình Vân mà quên mất rằng điện thoại cô ấy đang ở đây. Tiếng chuông điện thoại khiến cho Diêu Tĩnh tỉnh dậy. Diêu Tĩnh đi ra đưa điện thoại của Hình Vân cho Hà Kha. Ngày hôm sau Hình Vân liền tới công ty N Trạch để tìm người con gái tên là Lâm Tinh, nhưng được nghe tin từ người làm ở đây là sáng nay cũng có một anh đẹp trai tới hỏi tìm cô ấy. Có điều cô ấy đã xin nghỉ phép để đi ra nước ngoài rồi. Khi người nhân viên thấy cấp trên liền sợ hãi, không dám nói với Hình Vân một câu nào nữa. Hình Vân liền quay ra trách mắng ông ta là một người hèn hạ. Sau đó Hình Vân đi về nhà điên đầu suy nghĩ cách điều tra cho ra vụ này. Lúc này Hình Vân vừa đi xuống dưới nhà thì gặp Hà Ngộ. Thấy Hình Vân đi xe đạp nên anh cũng kiếm xe đạp cùng. Nhưng khi đi xuống dốc phanh tay của Hà Ngộ bị hỏng nên bị lao thật nhanh xuống dốc ngã lăn ra. Sau đó hai người lại cùng nhau đi siêu thị mua thức ăn. Đang đi thì đột nhiên va chạm với một người quen biết. Hình Vân liền khoác vai Hà Ngộ nói rằng đây là em trai mình. Sau đó hai người gượng gạo rời đi. Khi Hình Vân vừa về tới nhà thì thấy đồng nghiệp của mình đang đứng trước cửa nhà. Sau khi Hà Ngộ về liền mời bạn lên nhà ngồi chơi. Đột nhiên lúc này cô ấy tự thừa nhận với Hình Vân rằng mình chính là người đã tiết lộ bí mật của công ty.
nhưng cũng không hẳn là như vậy bởi vì có một hôm, cô ấy có gửi mail cho biên tập quyển tạp chí đó. Đối phương nói mình là fan của Vô Hạn. Sau đó cô ấy và người đó nói chuyện rất vui vẻ cho nên nói hơi nhiều. Nghe xong Hình Vân vẫn bình tĩnh an ủi cô gái. Đột nhiên lúc này Ami gọi điện đến cho Y hỏi Hình Vân. Ami nói rằng giám đốc Hà rất tình nghi. Buổi tối Hà Ngộ đi tới văn phòng gặp Hạ Kha. Đột nhiên Hà Ngộ lại hỏi không nghi ngờ mình à. Sau đó đưa cơm của Diêu Tĩnh gửi cho Hạ Kha ăn. Ngày hôm sau Y tới gặp Hạ Kha để giải bày. Lúc này Hình Vân đang định đi giao bánh giúp chị Thẩm. Đột nhiên Hạ Kha đi tới đòi đi giao cùng cô. Trên đường đi Hạ Kha liền giải thích về chuyện vì sao mình lại cho cô nghỉ. Và anh hoàn toàn tin tưởng Hình Vân. Hình Vân nghe vậy liền thay đổi sắc mặt không còn giận hờn nữa. Sau khi giao bánh đến nơi chủ nhà còn mời hai người ở lại uống trà. Hình Vân còn giúp chủ nhà vẽ một bức tranh. Trên đường về Hình Vân đột nhiên muốn đến cửa hàng Mercedes-Benz. Hạ Kha lại tưởng cô ấy muốn mua xe, nhưng khi đến đó thì Hình Vân lại không mua. Chủ yếu là Hình Vân đến để tìm hiểu về người tên là Đại Bạch. Hình Vân đoán là người đó đã trộm đến chỗ Tuyết Tân nhận rồi. Buổi tối Hình Vân ở nhà ăn hoa quả và nói chuyện với bố mẹ. Cô còn không ngừng khen Hạ Kha trước mặt bố mẹ mình. Bà ấy cảm thấy rất lạ bởi vì hôm trước Hình Vân mới mắng người ta xong. Hình Vân không biết nói gì liền chạy về phòng ngủ. Ngày hôm sau tất cả mọi người trong công ty đang tụ họp lại để rút những tấm bài ở trên bàn để xem tarot. Còn Hình Vân thì đang mặc kín đầu ở dưới hầm đỗ xe ghi lại từng biển số. Vì không cẩn thận Hình Vân suýt nữa còn bị xe đâm. Rất may là có Hạ Kha xuất hiện kịp thời kéo Hình Vân lại. Sau đó hai người cùng lên xe. Ở công ty sau khi mọi người xem bài tarot thì phát hiện ra kẻ tình nghi chính là Đông Đông. Lúc này Hình Vân và Hạ Kha ở trên xe, thấy Đông Đông đi qua cũng cảm thấy lạ. Theo dõi một lúc thì hai người thấy Đông Đông đi xe đạp ra ngoài. Một lúc sau lại đổi thành đi ô tô. Buổi tối Hình Vân và Hạ Kha cùng nhau đi ăn tại một nhà hàng, nhưng Hạ Kha lại chỉ gọi những món rau, củ quả. Hình Vân liền cầu nhau về những món ăn. Sau đó Hạ Kha liền gọi thực đơn thêm món tôm đất và cua hoàng đế cho cô. Hai người đang nói chuyện vui vẻ thì đột nhiên Hình Vân có điện thoại. Hạ Kha đưa Hình Vân về nhà nhưng đứng mãi không chịu rời đi. Hà Ngộ đứng ở gần đó nhìn thấy hai người tâm trạng liền cảm thấy không mấy vui vẻ. Hà Ngộ liền gọi điện cho Diêu Tĩnh tâm sự. Diêu Tĩnh là người ngoài cuộc nên vô cùng tỉnh táo. Cô bảo Hà Ngộ đừng buồn nữa, hãy làm việc gì đó có ích hơn đi. Lúc này Hình Vân vừa lên giường ngồi thì nhận được tin nhắn của báo rằng đã tìm được người nghi ngờ tiết lộ thông tin. Ngày hôm sau Hình Vân và đồng nghiệp cùng nhau lên kế hoạch, bắt Đông Đông phải thừa nhận chuyện mình đã làm, nhưng Đông Đông nhất quyết không chịu nhận. Sau đó cả bốn người đi đến gặp Hạ Kha. Sau khi nghe những lời mà chủ tịch Hạ điều tra ra thì anh ta mới cúi đầu xin lỗi. Lúc này Hạ Kha cùng ngồi họp với công ty Trạch Nờ và đưa ra được bằng chứng để rửa sạch nỗi vu oan cho Hình Vân. Người đó chính là cô gái Lâm Tinh đây. Cô ấy đã được Diêu Tĩnh săn đón ở sân bay đưa về đây. Sau đó sắc thái của người ở công ty N Trạch rất lo sợ. Mọi sự thật cũng đã được vạch trần. Người của N Trạch cũng phải đích thân xin lỗi Hình Vân. Ngày hôm sau Hình Vân lại cùng đồng nghiệp đi shopping mua sắm. Vài ngày sau cô ấy chính thức phục chức, tiếp tục phụ trách hạng mục phác thảo. Mọi người đều cảm thấy rất vui mừng khi cô ấy quay trở lại làm việc. Đột nhiên Hình Vân thấy trên bàn làm việc có một hộp quà. Hình Vân liền mỉm cười hạnh phúc khi đọc bức thư bên trong. Ngày hôm sau trước khi đi làm, bố mẹ chuẩn bị một hộp chân gà để Hình Vân mang tới công ty. Buổi trưa Hình Vân đang định mang hộp đồ ăn tới chỗ Hạ Kha, nhưng lại nhận được một tin khiến buồn, nên cô đã quyết định không gặp Hạ Kha nữa mà ăn một mình. Vừa cho một miếng chân lên miệng thì Hạ Kha xuất hiện. Giám đốc Hạ đưa Hình Vân tới một nhà hàng ăn trưa. Trong vài ngày tiếp theo Hạ Kha đang rất bận rộn với công việc. Hình Vân thấy Hạ Kha như vậy thì vô cùng lo lắng. Hình Vân đang ngồi nhớ lại những lúc Hạ Kha bị cấp trên mắng. Sau đó cô quyết định xin từ chức vì lo rằng công ty đang khó khăn, không muốn Hạ Kha phải trả lương cao cho mình. Ngày hôm sau khi đưa bản từ chức cho Hạ Kha liền tức giận không chấp nhận để cô ấy từ chức. Trong buổi họp Hình Vân không còn tâm trạng nào để thuyết trình. Hạ Kha liền ra giúp đỡ nhưng lại bị người của công ty N Trạch mắng chửi. Cô ấy chỉ biết ngồi buồn bã từng ngày. Hình Vân tới công ty chỉ nằm ngủ mệt mỏi trên bàn họp. Món quà Hạ Kha tặng cô ấy cũng không còn để trên mặt bàn làm việc. Hạ Kha liền đi ra cầm nó lên nhẹ nhàng lau bụi bẩn. Lúc này anh ấy tới nhà gặp Hình Vân thì cô ấy lại tránh mặt. Đột nhiên Hà Ngộ lại đi tới khoác vai Hình Vân, nói rằng cô ấy từ chức vì Hà Ngộ chính là nguyên nhân. Sau đó Hà Ngộ còn nhận Hình Vân là bạn gái của mình. Hình Vân còn chưa kịp phản ứng lại đã bị Hà Ngộ kéo đi. Hạ Kha chỉ biết đứng yên nhìn hai người họ rời đi. Sau đó Hà Ngộ đưa Hình Vân tới một quán nước. Hình Vân liền tức giận mắng Hà Ngộ. Ngày hôm sau Hình Vân tới công ty kể chuyện mình sẽ kết hôn với Hà Ngộ cho mọi người. Hạ Kha đứng ngoài mép cửa liền nghe thấy nhưng lại lặng lẽ rời đi. Sau đó Hình Vân tới gặp Hạ Kha xin chữ ký từ chức và nói rằng mình đã yêu Hà Ngộ, nhưng Hạ Kha chỉ biết nhìn người con gái mình thích rời đi trước mắt. Lúc này Hình Vân đi ra chào mọi người trong công ty, chẳng ai cảm thấy vui vẻ khi cô ấy rời đi cả. Bao nhiêu kỷ niệm gắn bó với công ty và đồng nghiệp của Hình Vân chợt ùa về. Hạ Kha đứng ở trên văn phòng nhìn theo bóng dáng người mình thương rời đi, cùng một người khác liền cảm thấy rất đau lòng. Ngày hôm sau Hạ Kha đi gặp đối tác nói chuyện, anh ấy đột nhiên hủy hợp tác khiến cho hai người cảm thấy rất hoang mang và tức giận. Lúc này Hình Vân đang ngủ thì đột nhiên bật dậy, vội vàng hấp tấp tưởng rằng mình đã muộn giờ làm. Bố mẹ nhắc Hình Vân mới nhớ là mình đã nghỉ làm. Khi đi xuống nhà thì thấy Hà Ngộ đang đợi bên dưới, như vậy Hình Vân cũng có cơ hội để đi ra ngoài. Bà mẹ liền chạy ra ban công nhìn xuống dưới kiểm chứng. Lúc này Diêu Tĩnh tới văn phòng gặp Hạ Kha.
Sau đó anh ấy cho Diêu Tĩnh ngồi chơi thử game anh đang chơi. Ở bên này Hà Ngộ cũng đang đưa Hình Vân đi ăn. Câu chuyện hai người họ cũng chỉ xoay quanh vấn đề của Hạ Kha, cho nên Hà Ngộ cảm thấy không vui vẻ cho lắm. Buổi tối anh đi uống rượu ở một quán bar thì thấy Ami cũng đang ở đây. Sau đó hai người cùng ngồi lại nói chuyện với nhau. Ngày hôm sau chủ tịch Hạ thông báo cho mọi người trong công ty tạm thời dừng lại công việc để chuẩn bị cho một xuất phát tốt hơn. Mọi người ai cũng đều cảm thấy buồn bã. Sau đó Hạ Kha còn nhắc nhở mọi người không được để cho Hình Vân biết. Thời gian trôi qua có một số thành viên cũng rời bỏ công ty. Hạ Kha lúc nào cũng nhớ đến Hình Vân. Lúc này Hà Ngộ và Hình Vân đi siêu thị cùng nhau. Sau đó cô còn được Hà Ngộ dẫn về nhà và kể những câu chuyện tình bạn giữa ba người. Ngày hôm nay cũng là sinh nhật của Hà Ngộ. Hình Vân đã làm sẵn chiếc bánh kem tặng anh. Đột nhiên tiếng chuông kêu lên. Hình Vân chạy ra mở cửa thì mới biết là Hạ Kha và Diêu Tĩnh đến. Sau đó hai người cùng ở trong bếp chuẩn bị đồ ăn. Buổi tối sau khi tổ chức sinh nhật xong mọi người liền đi ra công viên chơi. Cả bốn người lúc này đang đứng nhìn vòng quay Paris. Trong lúc đợi người ở đây kiểm tra, Hạ Kha liền nhớ ra lời chị gái nói rằng nếu như cặp tình nhân ngồi vòng quay Paris. Hạ Kha liền kéo tay Hình Vân lên đó ngồi cùng nhau. Sau đó chỉ đợi đến lúc vòng quay lên đỉnh để hôn cô ấy. Chính lúc này Hình Vân mới nhận ra nụ hôn trong nhà hàng chính là của Hạ Kha. Hà Ngộ ngồi ở bên ghế khác thấy hai người họ hôn nhau liền cảm thấy hụt hẫng, nhưng Diêu Tĩnh lại không có phản ứng gì, chỉ biết chúc phúc cho hai người họ. Sau khi kết thúc vòng quay, Hình Vân liền hỏi Hạ Kha về nụ hôn ở trong nhà hàng, nhưng Hạ Kha không trả lời mà rời đi luôn. Sau đó Diêu Tĩnh liền nói về chuyện công ty của Hạ Kha cho cô biết. Hình Vân liền chạy thật nhanh tới công ty gặp Hạ Kha. Khi đến nơi cô liền trách mắng Hạ Kha nhưng lại bị anh đuổi ra khỏi phòng. Lúc này Hình Vân mới nói cho Hạ Kha biết Hà Ngộ không phải bạn trai của mình. Hạ Kha liền quay người lại mỉm cười. Sau đó Hình Vân kể hết mọi chuyện cho anh ấy nghe. Lúc này Hà Ngộ đang uống rượu cùng Diêu Tĩnh ở một quán bar và tuyên bố liên minh tình yêu thống nhất trận tuyến chính thức tan rã. Còn Diêu Tĩnh thì tuyên bố liên minh thất tình thống nhất trận tuyến chính thức thành lập. Sau đó hai người quẩy cùng nhau tới bến, uống rượu từ quán bar ra ngoài đường, từ ngoài đường đi về nhà. Và sau đó hai người có một đêm ân ái. Sáng hôm sau khi hai người tỉnh dậy chỉ mình Hà Ngộ là đơ người ra, còn Diêu Tĩnh thì vẫn thoải mái như chưa có chuyện gì xảy ra. Hôm nay Hình Vân cũng đã trở lại công ty làm việc. Khi thấy trên bàn làm việc của mình vẫn còn chiếc mèo thần tài, cô liền cảm thấy vui sướng. Lúc này Hà Ngộ liên tục uống nước vì cảm thấy trong người bất thường. Tưởng Diêu Tĩnh vẫn rất bình tĩnh nhưng khi ra xe ngồi cũng nóng tai đỏ mặt. Lúc này Y Y vừa tới công ty thấy Hình Vân trở lại liền chạy ra ôm cô ấy. Nhưng sau đó Hình Vân biết Ami đã từ chức liền hốt hoảng. Sau đó Y Y hôm nay cũng đã đi phỏng vấn công việc mới. Lúc này Hình Vân đang đứng nói chuyện cùng Hạ Kha về chuyện ở công ty. Hạ Kha không nói gì mà định tiến lại gần hôn Hình Vân, nhưng Hình Vân lại chạy trốn anh. Lúc này Diêu Tĩnh đang luyện kiếm đột nhiên quay ra gặp Hình Vân đang đứng đây đợi mình. Sau đó Hình Vân nói với Diêu Tĩnh rằng mình thích Hạ Kha. Lúc này Hà Ngộ cũng đang ngồi ở đằng sau bức tường nghe cuộc trò chuyện của hai người. Buổi tối Hà Ngộ nhìn chiếc vòng cổ và chiếc khuyên tai, nhớ lại cảnh những lúc ân ái với cô bạn thân của mình, anh cảm thấy rất khó xử. Vài ngày sau mọi người làm việc trong công ty rất cực nhọc. Hình Vân hôm nay làm đến muộn mới về nhà, hàng ngày phải thức khuya dậy sớm đi làm. Mặt trời chưa mọc cô ấy đã đánh răng rửa mặt chuẩn bị đi làm. Bố cô thấy vậy cũng cảm thấy hoảng hốt. Đột nhiên lúc này mọi người ở trong phòng họp thấy có mùi kỳ lạ. Hình Vân tưởng chủ tịch Hạ do lâu ngày không tắm liền chạy ra mở cửa cho thoáng, nhưng thật ra là do đồ ăn ở trong thùng rác bị bốc mùi. Sau khi tan họp, Hình Vân cứ đi sau hít mùi người Hạ Kha. Anh ấy cảm thấy rất khó hiểu. Sau đó từng ngày hai người chỉ nhìn nhau bằng ánh mắt lạ lẫm. Đột nhiên hôm nay Hình Vân bảo anh ấy đưa mình về, nhưng lại đưa anh ấy đến một căn nhà nói rằng mình đã biết anh cũng đã bán nhà, phải suốt ngày ngủ ở công ty cũng rất bất tiện, cho nên Hình Vân đưa anh tới căn phòng này ở. Chủ nhân của căn phòng này là dì Vương, người quen của Hình Vân. Gần đây dì ấy sang Mỹ với con, dù sao cũng để không nên dì ấy không tính tiền nhà, chỉ cần dọn dẹp thường xuyên là được. Nhưng Hạ Kha lại rất bận không có thời gian dọn dẹp. Hình Vân liền giơ tay xung phong dọn dẹp thay cho anh ấy, sau đó liền đưa cho Hạ Kha chiếc chìa khóa rồi chạy đi. Vừa chạy ra khỏi cửa thì gặp mẹ Hạ Kha. Đi tham quan xung quanh căn phòng thì thấy trong tủ lạnh Hình Vân đã chuẩn bị sẵn đầy thức ăn. Lúc này Hình Vân thì đang bị mẹ mắng vì đi bỏ tiền thuê nhà cho sếp ở, nhưng bà cũng chẳng mắng được bao lâu. Nghe tình hình của Hạ Kha đang khó khăn, bà ấy còn đi làm thêm đồ ăn cho Hạ Kha. Đột nhiên anh ấy hỏi muốn xem mặt bố của cô ấy. Hình Vân liền mở ảnh gia đình ra cho Hạ Kha xem. Ngày hôm sau hai người cùng đi ăn với chị Thẩm tại một nhà hàng sang trọng. Lúc này Hạ Kha kể chuyện Hình Vân thuê nhà cho anh ở. Cô ấy liền vội chạy ra rót nước cho anh uống để Hạ Kha không kể ra. Sau khi ăn xong mọi người cùng nhau đi dạo. Chị Thẩm và Hạ Kha nhìn Hình Vân chơi với Tiểu Tây rất vui vẻ. Lúc này Hạ Kha và Hình Vân vừa tới công ty thì thấy Ami tới đây. Chỉ thấy khi bước từ văn phòng chủ tịch ra với gương mặt bí xị, bất ngờ thông báo với mọi người là mình đã quay lại làm việc. Ai nấy đều cảm thấy vui khi nghe được tin đó. Buổi tối cả công ty đều đi ăn mừng tại một nhà hàng. Sau đó Ami kể chuyện của mình khi làm ở một công ty khác. Vài người đàn ông ở đó đều rất ở bẩn, con gái thì đanh đá cá cày, cấp trên thì vô cùng đồi trụy. Lần này Ami đi một vòng mới biết Tích là chính đạo. Cô ấy coi như là thám thính quay về. Sau đó mọi người cùng nâng ly chúc mừng. Sau khi tan tiệc, Hình Vân và Hạ Kha đi về cùng nhau. Vừa về gần tới cửa thì bố Hình Vân đi ra. Cô ấy liền đẩy Hạ Kha sang một bên. Sau đó anh ấy phải tự rón rén đi vào nhà. Khi vào đến nhà, hai người cùng nhau đứng ở ngoài ban công nói chuyện.
Khi thấy Hạ Kha bị muỗi đốt liền đi ra thổi tay cho anh ấy. Hai người đứng nói chuyện cho đến khi mẹ Hình Vân đi ra gọi mới thôi. Sau đó hàng ngày hai mẹ con họ giấu bố lấy thức ăn cho Hạ Kha. Hình Vân và Hạ Kha càng ngày càng gần gũi. Đột nhiên hôm nay ông bố nghi ngờ nên đi ra ngoài canh, xem con gái mình đem thức ăn cho ai. Khi ông ấy phát hiện ra liền định gặp Hạ Kha nói chuyện, nhưng bà vợ nhanh chóng lôi ông ấy vào nhà. Sau đó Hình Vân và Hạ Kha làm việc cùng nhau, mới làm việc được một lúc đã hôn nhau cháy cả ống kính. Vừa mới hôn nhau được vài giây thì có người gõ cửa. Tưởng rằng bố Hình Vân sang nhà nhưng lại là gia đình chị Thẩm. Bố mẹ Hình Vân thì đang ở nhà cãi nhau. Căn phòng của Hạ Kha lúc này lại có thêm cả Hà Ngộ và Diêu Tĩnh. Tất cả mọi người đều uống rượu chúc phúc cho cặp đôi Hạ Kha. Sau khi tan tiệc Hình Vân rón rén chạy về nhà. Đêm đến hai người nằm ngủ hướng đối diện nhau mới chịu. Sau những ngày tháng Hạ Kha ở cạnh nhà Hình Vân, hai người cùng nhau thức chung 1 giờ ăn chung một nồi tim đập theo cùng nhịp. Cho đến hôm nay anh ấy cũng trở về căn nhà của mình. Thẩm Thanh cũng đang đứng ở nhà đợi Hạ Kha mở cửa. Thật ra anh ấy đã giả vờ không còn nhà ở bấy lâu nay. Buổi tối Hạ Kha sau khi biết tin Hình Vân đang ở bên ngoài trời mưa, đúng lúc cô ấy đang bị người khác đẩy ra khỏi taxi, thì đột nhiên Hạ Kha đứng cầm ô ở phía sau đỡ Hình Vân. Sau đó anh liền cõng Hình Vân về nhà. Buổi tối ngày hôm sau Hạ Kha tới công ty làm việc thì nhận được bất ngờ, do mọi người tổ chức sinh nhật cho mình. Sau đó tất cả mọi người cùng nhau nâng ly chúc mừng Hạ Kha. Lúc này Hạ Kha đang ngồi nắm tay Hình Vân, thì đột nhiên Ami đi tới làm kỳ đà cản mũi. Sau khi tàn tiệc sinh nhật Hạ Kha lái xe đưa Hình Vân về nhà. Ngồi ở trên xe cô ấy nói những câu Phật ý khiến Hạ Kha rất tức giận. Hạ Kha vì tức quá nên đã phanh gấp. Đúng lúc vừa dừng xe thì Hà Ngộ gọi điện thoại tới. Hạ Kha liền giận cá chém thớt. Đã vậy Hà Ngộ còn khiến cho Hạ Kha ghen hơn nữa. Ngày hôm sau Hình Vân đi ăn cùng Hà Ngộ đến tối mới về. Lúc này Hạ Kha cũng đang đứng trước cửa nhà Hình Vân. Mẹ Hình Vân vô tình thấy anh đang đứng ở bên ngoài liền mời lên nhà chơi, nhưng Hạ Kha lại muốn đứng ở bên ngoài đợi tình yêu của mình về. Khi thấy xe của Hà Ngộ anh nhanh chóng chạy ra một góc khuất để đứng, cho đến mãi về sau Hình Vân mới xuống xe vào nhà. Khi anh đi ra từ sau bức tường còn nói là mình vì thấy con mèo đang đi lang thang nên mới ở đó. Hình Vân liền thơm lên má anh ấy. Hạ Kha rất thích điều này nhưng mặt anh vẫn nhăn lại tra hỏi cô ấy. Sau đó hai người cùng nhau vào nhà, nhưng nằm mãi mà vẫn không thể chìm vào giấc ngủ. Hai người lại ra ban công để nói chuyện với nhau. Sáng hôm sau Hà Ngộ vừa tới công ty thì thấy mấy cô gái đang nói xấu Diêu Tĩnh. Hà Ngộ liền ra mặt bảo vệ Diêu Tĩnh. Diêu Tĩnh lúc này cũng đang đứng nép ở sau tường nghe thấy được hết. Trong lòng cô cũng cảm thấy có chút rung động. Ngày hôm nay Hạ Kha ở nhà trổ tài nấu cơm cho người yêu ăn, nhưng rất tiếc lại nhận được tin tối nay anh sẽ phải ăn một mình. Lúc này Hình Vân đang ở một thư viện dạy vẽ tranh cho hai bạn học sinh. Khi Hạ Kha vừa đến buổi party các cô gái đổ xô ra chụp ảnh cùng anh. Khi vào bên trong nhà vẫn có người đi ra, muốn chụp riêng với anh một tấm hình. Thật ra mục đích mà Hạ Kha và Hình Vân tới đây là để thám thính tin tức chỗ ở của chủ ngôi nhà này. Sau đó hai người được biết họ đang ở Las Vegas Group I. Sau khi tiễn Hạ Kha qua nước ngoài có việc riêng, Hình Vân về nhà liền vào bếp nấu ăn chụp hình lại cho Hạ Kha xem. Buổi tối lúc này Hà Ngộ thấy Diêu Tĩnh đang định đi cùng người đàn ông khác, anh liền đi ra dọa nạt người đàn ông đó. Diêu Tĩnh thấy Hà Ngộ nhúng tay vào việc của mình thì vô cùng tức giận. Một chàng trai có biết bao nhiêu cô gái vây quanh, nay anh ngỏ lời với cô bạn thân thì bị cô ấy đá. Ngày hôm sau Hạ Kha cũng đã sang tới nước ngoài gặp đối tác. Lúc này anh và đối tác đang ngồi tại một quán bar. Vừa nói chuyện được một lúc thì Hình Vân gọi điện tới, nhưng cô ấy nói kiểu gì lại khiến cho Hạ Kha tức giận tắt máy đi. Lúc này Hình Vân đang ở nhà đi ăn cùng đồng nghiệp. Được nghe kể bây giờ cô ấy mới biết Hạ Kha vẫn còn nhà để ở. Vậy mà Hình Vân lại đi giúp anh ấy thuê nhà chăm lo cho anh ta từ A đến Z. Hình Vân liền ngây người ra. Sau đó Hình Vân rủ đồng nghiệp của mình sang nhà Hạ Kha để dọn dẹp. Khi vừa đến nhà anh ấy mật khẩu cửa ra vào trước kia anh ấy đã đổi. Với sự thông minh nhanh nhạy của mình, Hình Vân bấm vài cái mật khẩu vậy mà mở ra được. Sau khi vào trong nhà Hình Vân chợt nhớ lại kỷ niệm hai người đứng ở trong tủ trốn chị Thẩm Thanh. Mọi người cùng nhau thay ga giường của Hạ Kha hình Hello Kitty. Đã vậy còn có cả những con gấu như trẻ con. Sau đó còn thay cả màu bộ sofa thành màu hồng mạnh mẽ cá tính. Đột nhiên lúc này đồng nghiệp đưa cho Hình Vân xem một bức hình của một căn phòng. Cô ấy cảm thấy rất quen sau đó liền đi kiểm chứng lại căn phòng trong ngôi nhà của Hạ Kha. Trong căn phòng càng giống trên ảnh Hình Vân lại càng cảm thấy buồn. Buổi tối cô ngồi ở nhà vẫn ngắm nhìn tấm hình đó. Ngày hôm sau Hạ tổng và đối tác cũng đã bay về nhà. Lúc này Hình Vân cũng đã đứng đợi sẵn ở bên ngoài đưa Hạ Kha về. Sau khi về tới công ty tất cả mọi người đều hoan nghênh chào mừng. Sau đó Ami còn nói thầm bên tai anh ấy báo tin mật. Khi Hạ Kha về đến nhà thấy toàn là Hello Kitty anh liền cảm thấy bất lực. Khi vào đến phòng ngủ thấy báo hồng đang che mắt liền mỉm cười. Sau đó Hạ Kha còn được mặc bộ đồ báo hồng, nhưng tay anh vẫn phải tháo bộ ga Hello Kitty đó ra. Ngày hôm sau Hình Vân ra sân bay đón một vị khách bay từ nước ngoài về. Khi thấy một tên trộm chạy qua liền ra tay dạy cho hắn ta một bài học. Hình Vân đứng nhìn dáng vẻ lợi hại đó không chớp cả mắt. Khi ở trên xe Hình Vân hết lời khen ngợi cô ấy. Cô gái đó chính là người yêu cũ của Hạ Kha. Cô ấy tên là Tưởng Trương. Ngày hôm sau cô ấy tới công ty của Hạ Kha làm việc. Vẻ bề ngoài của cô ấy rất xinh đẹp có khí, chất toàn thân phát ra một loại cảm giác nho nhã thoát tục. Khi Tưởng Trương vừa gặp Hạ Kha cô liền đi tới ôm anh. Mọi người ở trong công ty trông thấy đều rất ngạc nhiên. Tưởng Trương tưởng rằng Hạ Kha vẫn còn độc thân. Hạ Kha không giấu giếm mà nói rằng cô gái hôm nọ chính là bạn gái của mình.
Tưởng Trương nghe thế thì xị mặt ra. Tưởng Trương bắt đầu vai diễn tiểu tam của mình. Cô ta sai Hình Vân đi mua rất nhiều đồ cho phòng của mình. Cô ta còn bắt Hình Vân phải mua cho mình một bộ dụng cụ trà chiều, mà Hình Vân thì không hiểu về mấy thứ này cho lắm, nên đã đến tìm gặp chị Thẩm để hỏi, được biết món đồ này tìm rất khó. Thế nhưng sau đó chị ấy nói rằng nhà Hạ Kha cũng có một bộ. Buổi tối Hình Vân về công ty hỏi Hạ Kha thì anh ấy lại bảo không có. Chưa ngớt lời thì Tưởng Trương tới gây náo loạn công ty. Đột nhiên công ty bị mất điện khiến mọi người trong công ty đều sợ hãi. Đèn vừa sáng lên thì Tưởng Trương đã ngồi ở trên lòng Hạ Kha lúc nào không hay. Vì thế mà Hạ Kha phải dỗ Hình Vân mãi mới hết giận. Có đi cũng phải có lại, Hình Vân liền bắt anh ấy phải dẫn mình đi ăn. Sau đó hai người đến quán của dì Hàng ăn uống. Bà chủ rất vui khi được mời tiếp hai người. Sau đó hai người cùng nhau ngồi ăn rất vui vẻ. Buổi tối ngày hôm sau tất cả mọi người trong công ty ăn uống cùng nhau tại phòng họp. Đột nhiên Hình Vân lại nghĩ ra một sáng kiến thiết kế một bản thử nghiệm, khiến những đôi tình nhân đời thực cùng tham gia. Sau khi Hạ Kha tiếp nhận được thông tin, liền đi ra, thực hiện luôn bài thuyết trình cho mọi người nghe. Ngày hôm sau bà nội của Hạ Kha đang đứng ngắm nhìn một bức tranh mà bà ấy thích nhất. Bà ấy đang muốn mua bức tranh này nhưng đã có người mua mất rồi. Tưởng Trương đứng ở bên cạnh liền bắt chuyện với bà và nói rằng mình sẽ nhường cho bà bức tranh đó. Sau đó cô ta còn nói rằng mình chính là bạn gái của Hạ Kha. Hai bà cháu ngồi uống trà nói chuyện với nhau. Bà ấy biết thừa cô ta chính là bạn gái cũ của Hạ Kha. Tưởng Trương liền tỏ ra vẻ mặt đáng thương thao túng tâm lý của bà. Sau đó bà ấy cũng đồng cảm cho cô ta. Khi Tưởng Trừng về công ty, cô ta lại dẫn Hình Vân theo mình làm chân sai vặt. Buổi tối Hình Vân rủ Ami và Y đi ăn cùng mình, cũng là hai người đồng nghiệp mà cô tin tưởng nhất. Giờ cô chỉ biết nói những chuyện vui buồn cùng họ. Khi đi về Hình Vân thấy những cặp đôi đang tay trong tay ngoài đường. Hình Vân bất giác nhấc điện thoại lên gọi cho Hạ Kha, nhưng không hiểu là Hạ Kha nghĩ gì mà không nghe điện thoại của cô. Ngày hôm sau Hạ Kha về nhà gặp bà nội, bất ngờ khi thấy Tưởng Trương cũng đang ở đây. Sau đó bà nội cùng hai người thưởng trà chiều cùng nhau. Khi bà nội nhắc đến chuyện kết hôn, Hạ Kha liền rời đi. Anh ấy vừa về tới công ty thấy mọi người đang trải nghiệm game khó khăn quá, nên Hạ Kha liền đi ra đứng từ phía sau chơi game cùng Hình Vân. Tưởng Trương khi nhìn thấy cảnh tượng đó liền thay đổi sắc mặt. Sau khi công ty tan làm, Tưởng Trương liền chạy ra kéo tay Hạ Kha lại. Đúng lúc Hình Vân cũng định tới tìm anh, Hạ Kha cũng chấp nhận đi cùng Tưởng Trương đi đón con mèo. Hình Vân đi theo hai người đến tận đây, cô ấy buồn bã định bước chân đi về, nhưng đột nhiên cô lại quay lại thay Hạ Kha lái xe. Anh đứng nhìn cô ấy lái xe đi liền mỉm cười. Buổi tối Hạ Kha đến hẳn nhà Hình Vân để xin lỗi cô ấy. Đột nhiên thấy trên bàn Hình Vân vẽ hình một con sư tử. Hai người đang nói chuyện giải quyết vấn đề. Hình Vân đột nhiên phát hiện ra động tĩnh ở bên ngoài liền rón rén đi ra mở cửa. Phát hiện ra bất ngờ cả bố và mẹ đều đang nghe lén bên ngoài. Ngày hôm sau Hình Vân đi siêu thị thì đột nhiên gặp Diêu Tĩnh đang ở đây. Sau đó cô ấy rủ Hình Vân ngày mai đến nhà hàng Ngộ nướng thịt. Lúc này Hạ Kha đang ngồi nói chuyện với chú trợ lý của bà nội mình. Chú ấy nói rằng sức khỏe của bà nội ngày càng yếu, chuyện của tập đoàn thì rất phức tạp, nhắc nhở Hạ Kha nên thường xuyên về chơi với bà. Sau khi nghe xong Hạ Kha liền suy tư. Ngày hôm sau anh cùng Hình Vân tới nhà hàng Ngộ nướng thịt và biết rằng Hàng Ngộ và Diêu Tĩnh đã yêu nhau. Sau đó tất cả mọi người cùng gia đình chị Thẩm Thanh cùng nhau nướng thịt, rất vui vẻ đang cùng nhau nâng ly thì đột nhiên có người gọi đến từ công ty, báo tin rằng thang máy công ty gặp chút sự cố. Có cô gái tên là Tưởng Trương bị kẹt trong thang máy, bây giờ đang cảm thấy rất sợ hãi. Khi nghe xong tin, Hạ Kha chỉ nhờ người đưa cô ta tới bệnh viện. Anh ấy cũng liền tắt nguồn điện thoại đi để cô ta không gọi. Đến buổi tối Hình Vân về nhà nhớ tới hành động đó của anh, nên cứ nghĩ Hạ Kha giấu giếm giếm. Ngày hôm sau Hình Vân gặp Tưởng Trương để nói chuyện cho ra nhẽ, nhưng lại bị cô ta nói lại còn nhắc đến bà nội của Hạ Kha, khiến cho Hình Vân phát điên nhưng không làm gì được. Buổi tối Hạ Kha đứng trước gương nghĩ lại những điều Tưởng Trương nói với mình. Anh có chút phân vân không biết có nên về thừa hưởng doanh nghiệp của bà nội hay không. Lúc này bà nội đang tới buổi tiệc rượu. Bà ấy đang bị một người đàn ông nói những lời đố kỵ, nhắc đến hai đứa cháu của bà không có hứng thú tới doanh nghiệp khi bà đang già yếu từng ngày. Đột nhiên Hạ Kha xuất hiện bất ngờ đáp trả lại ông ta. Lúc này Hình Vân ở nhà ăn cơm cùng gia đình thì nhận được hình ảnh Hạ Kha đang ở tiệc rượu cùng bà nội. Hình Vân liền gọi điện cho Hạ Kha nhưng không được, cho nên cô ấy liền đi đến buổi tiệc gặp Hạ Kha. Anh ấy thấy bạn gái mình tới đây liền xin phép bà nội đi ra ngoài. Tưởng Trương cũng chạy đuổi theo, đột nhiên lại bị trẹo chân, Hạ Kha phải quay lại đỡ. Hình Vân thấy vậy liền đi ra hôn anh ấy để chứng minh cho mọi người biết đây là bạn trai của mình. Lúc này hai người đang nói chuyện thì đột nhiên nghe tin bà nội bị ngất. Hạ Kha hốt hoảng chạy tới đỡ bà, xung quanh bao vây có rất nhiều người. Ngày hôm sau Hạ Kha ở bệnh viện trông coi tình hình của bà nội. Tưởng Trương cũng mang theo bó hoa tới thăm bà. Buổi tối Hình Vân ở nhà đang ngồi suy nghĩ đắn đo. Đột nhiên bố mẹ vào phòng làm trò và tặng cho con gái món quà sinh nhật. Lúc này Hạ Kha cũng gọi điện về cho cô. Mẹ liền biết ý đi ra ngoài để con gái nói chuyện điện thoại với bạn trai. Anh ấy tâm sự về chuyện của bà, sau đó còn nói rằng ngày mai sẽ dành ra thời gian về mừng sinh nhật cho cô. Ngày hôm sau Hình Vân sắm sửa quần áo để hẹn hò cùng Hạ Kha. Thế nhưng khi vừa bước ra ngoài cửa nhà thì anh ấy nói rằng không thể về ăn sinh nhật cùng cô được. Sau đó Hình Vân lại buồn bã quay về nhà. Lúc này Hạ Kha đang ngồi ở quán ăn mà Hình Vân thích. Anh ấy đã ngồi bóc những con tôm để làm quà sinh nhật cho Hình Vân. Buổi tối cô ấy đang đứng ở trong nhà Hạ Kha, đột nhiên tiếng chuông cửa vang lên. Hình Vân liền chạy ra mở cửa và nhận được món quà của Hạ Kha. Nhìn thấy món quà Hình Vân cũng cảm thấy rất hạnh phúc, còn tưởng tượng như Hạ Kha đang ngồi bóc tôm cho mình.
Ngày hôm sau trên các trang mạng xã hội đang có tin đồn, Tưởng Trương là bạn gái của chủ tịch Hạ. Dòng đời xô đẩy khiến Hạ Kha bây giờ đi ra ngoài phải che giấu thân phận bạn gái của mình. Lúc này Hình Vân đem tài liệu đến tìm Hạ Kha để xin chữ ký, nhưng cô lại không được vào bên trong. Khi Hạ Kha vừa xuất hiện, đám phóng viên xô đẩy nhau, khiến Hình Vân ngã vào người Hạ Kha. Hình Vân đưa thuốc cho Hạ Kha nhưng vì đám phóng viên đang ở đây nên anh không dám nhận, sợ rằng sẽ gây ảnh hưởng lớn đến cô ấy. Nhưng không hiểu sao đám phóng viên lại nghe ngóng được rằng chỉ là Hình Vân đang thích thầm chủ tịch Hạ mà thôi. Hình Vân buồn bã quay về phòng làm việc. Hình Vân vẫn đứng suy nghĩ và quyết định rằng mình sẽ làm việc chăm chỉ. Đến đêm muộn cô ấy vẫn ở lại công ty làm việc, nhưng vẫn may là có hai cô bạn đồng nghiệp động viên. Lúc này Hạ Kha đang tới quán bar để tiếp đãi các doanh nghiệp. Đột nhiên anh ấy lại gặp Diêu Tĩnh ở đây. Nhân tiện Hạ Kha liền mượn xe của cô ấy đi, để qua mắt được những đám phóng viên. Ngày hôm sau Y Y và Ami còn tới bệnh viện đứng cạnh trêu đùa Hình Vân. Do cô ấy làm việc quá sức, ngồi quá lâu nên xương sống đã bị cong, nên bây giờ mới phải dùng phương pháp như vậy. Lúc này hai người bạn đang chụp ảnh trêu đùa Hình Vân thì đột nhiên nghe tin báo bất ngờ trên truyền hình chủ tịch Phương đã tỉnh lại và người phụ trách tập đoàn sẽ do cháu gái trưởng Thẩm Thanh đảm nhận. Một tuần sau, buổi tiệc ký cam kết hợp đồng công ty cũng được diễn ra thành công. Lúc này Hình Vân uống rượu liên tục nên đã say. Nghe đám người bên cạnh cứ khen ngợi Tưởng Trương, Hình Vân liền đi ra nói cho cô ta một trận trong lúc say. Hạ Kha liền đi xuống bế cô ấy về nhà, sau đó còn nói thẳng với Tưởng Trương là tránh xa vị hôn thê của mình ra. 2 ngày sau, Hạ Kha ở trong phòng họp, mọi người đang bù đầu tóc rối nghĩ ra những kiểu cầu hôn lãng mạn cho anh ấy. Do không thể nghĩ ra nên Ami đã đi ra ngoài gặp những đối tượng bên ngoài hỗ trợ. Buổi tối Hình Vân bước chân tới một nhà hàng Hạ Kha đã đặt sẵn. Tất cả mọi người ở đây đi tới đưa cho cô những quả bóng bay lơ lửng. Khi Hình Vân vừa ngồi xuống bàn thì Hạ Kha xuất hiện bước về phía cô. Anh ấy đưa tay lên trên quả bóng bay vỡ ra khiến chiếc nhẫn rơi vào tay anh. Hạ Kha liền cầm chiếc nhẫn đó quỳ gối xuống cầu hôn cô ấy. Lúc này mọi người ở trong phòng khác xem cảnh cầu hôn trước màn hình. Đột nhiên màn hình bị ngắt kết nối. Ami lấy điện thoại gọi cho họ cũng không được. Ngày hôm sau Ami đứng trò chuyện với Hà Ngộ, kể chuyện ngày hôm qua Hạ Kha đã bị Hình Vân từ chối lời cầu hôn. Đột nhiên Hạ Kha đi tới nên Ami cũng không dám kể nữa, liền chạy đi. Sau một thời gian cống hiến của công ty, đến hôm nay họ đã thành công phát hành game và được rất nhiều cặp đôi trải nghiệm. Đột nhiên hôm nay Tưởng Trương lại tới công ty. Tưởng Trương dọa rằng sẽ không để Hình Vân và Hạ Kha được hạnh phúc. Lúc này Hạ Kha đang ngồi nói chuyện với giám đốc Tần. Hai người trông có vẻ rất căng thẳng. Giám đốc Tần có vẻ như đang tra tấn tinh thần của Hạ Kha. Sau khi rời khỏi phòng nói của giám đốc Tần, Hạ Kha ra ngoài thì gặp Hình Vân. Hạ Kha kéo Hình Vân tới phòng của giám đốc Tần và cho ông ấy biết rằng mọi dự án đều là do Hình Vân làm và anh cũng dũng cảm tiến lên trong công việc hơn. Nhưng không ngờ cuộc trò chuyện lúc vừa cùng giám đốc, ông ấy đã diễn một vở kịch mà trước đó Hình Vân cũng đã biết. Buổi tối Hình Vân và Hạ Kha đang đi dạo trên đường, nhưng anh ấy lại không nói một lời nào. Cô ấy tưởng Hạ Kha đang giận dỗi, anh liền quay ra hôn cô ấy rất mặn nồng. 2 ngày sau, buổi lễ thành hôn của Hà Ngộ và Hạ Kha cũng đã đến. Một buổi lễ nhưng có cả hai cặp đôi uyên ương. Mọi người đều rất hạnh phúc chúc mừng cho buổi lễ thành hôn. Sau đó họ cùng nhau nhảy múa hát ca. Trải qua bao nhiêu sóng gió cuối cùng họ cũng đã được ở bên cạnh nhau. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.